Nếu buổi ra mắt này thành công, đó sẽ là cú hích cực lớn cho thương hiệu điện thoại mới. Nhưng nếu thất bại, sản phẩm của họ sẽ trở thành trò cười trong nhiều năm tới. Ở phía khán đài, có rất nhiều người tới dự vì tò mò về sản phẩm mới của Trương Dịch. Trong số đó, có cả những nhân vật từng công khai phản đối việc hắn bước chân vào ngành điện thoại di động, bao gồm Chủ tịch OV, Đài Sâm và đại diện của tập đoàn Samsung tại Trung Quốc, Lý Kiện Hy, con trai của Chủ tịch Lý Thành Húc. Hầu hết các công ty khác chỉ cử đại diện khu vực tham dự, nhưng sự xuất hiện của Đài Sâm và Lý Kiện Hy đã thu hút sự chú ý đặc biệt từ giới truyền thông. Các phóng viên nhanh chóng ùa đến, đặt câu hỏi phỏng vấn Đài Sâm. Tổng giám đốc Đái, xin hỏi ông nghĩ sao về sản phẩm di động Kỳ Tích, được quảng bá là có giá thấp nhất nhưng lại sở hữu hiệu năng mạnh mẽ nhất? Nghe câu hỏi, Đài Sâm cười lớn, ngửa đầu lên trời, ha ha. Chúng tôi đều hiểu rất rõ thực lực công nghệ của Trương Dịch. Nhưng tôi đã làm trong ngành điện thoại hơn 10 năm nay và chỉ tin vào một chân lý, tiền nào của nấy. Muốn sản xuất một chiếc điện thoại với giá thấp nhất nhưng hiệu năng mạnh nhất, các anh cảm thấy điều đó có phù hợp với quy luật thị trường không? Lời nói của Đài Sâm vừa dứt, cả một góc sân vận động liền rộ lên tiếng bàn tán xôn xao. Đài Sâm, ông chủ OV, vẫn giữ phong cách cẩn trọng trong lời nói. Mặc dù trước đó đã xích mích với Trương Dịch vì chuyện điện thoại, nhưng cách ông ta trả lời phỏng vấn không để lộ ra bất kỳ sơ hở nào. Nhìn qua, những lời của ông ta có vẻ công bằng, nhưng thực chất lại ngầm bày tỏ thái độ xem thường chiếc di động Kỳ Tích mà Trương Dịch sắp ra mắt. Trong khi đó, Lý Kiện Hy, đại diện từ tập đoàn Samsung, cũng bị cánh phóng viên phỏng vấn. Tuy nhiên, lời lẽ của ông ta cẩn trọng hơn nhiều. Dù Samsung đã từ chối cung cấp màn hình cho Trương Dịch, nhưng họ lại đang sử dụng máy in chip từ tập đoàn của hắn. Vì vậy, Lý Kiện Hy không dám mỉa mai công khai, chỉ nói một câu đầy hàm ý. Chúng ta hãy cùng chờ xem điều bất ngờ mà chiếc điện thoại mới này mang lại. Ngoài những gương mặt lớn trong ngành công nghệ, buổi ra mắt lần này còn thu hút sự quan tâm của nhiều chuyên gia công nghệ nổi tiếng và các blogger đình đám. Trên mạng, mọi người đều bàn tán sôi nổi, đưa ra nhiều ý kiến trái chiều. Một số cho rằng Trương Dịch có thể tạo ra một sản phẩm không thua kém gì những thương hiệu hàng đầu thế giới như Apple hay Samsung. Số khác lại tỏ ra nghi ngờ, đặc biệt khi chiếc điện thoại này không sử dụng màn hình từ tập đoàn Samsung, một yếu tố được cho là quyết định trải nghiệm người dùng. Mỗi người một ý kiến, và trên các diễn đàn, không khí tranh luận ngày càng sôi động. Bên ngoài, sự kiện ra mắt di động Kỳ Tích đã thu hút hơn 200 triệu người xem trực tuyến trên toàn cầu, một con số kỷ lục chưa từng có trong các sự kiện giới thiệu sản phẩm công nghệ. Điện thoại, trên thực tế, chỉ là cái cớ, Trương Dịch mới chính là tâm điểm của sự chú ý. Những buổi họp báo điện thoại vốn đã quá quen thuộc, nhưng sự xuất hiện của Trương Dịch, người mà truyền thông gọi là thiên tài không thể với tới, là điều khiến hàng triệu người mong chờ. Lúc 8 giờ tối, buổi họp báo chính thức bắt đầu tại sân vận động Cầu Vồng ở Thượng Hải. Không có phần mở màn hào nhoáng, không có MC khởi động, cũng không có tiết mục biểu diễn sôi động nào. Buổi họp báo chỉ đơn giản bắt đầu bằng sự xuất hiện của Trương Dịch. Hắn mặc một bộ đồ giản dị, hoàn toàn không giống hình ảnh hào nhoáng mà mọi người thường thấy ở những CEO công nghệ. Trương Dịch bước lên sân khấu, nhìn khắp khán đài và cả ống kính máy quay. Rồi hắn mỉm cười, cúi nhẹ người chào mọi người. Chào tất cả quý vị tại đây và cả những người đang theo dõi trực tuyến trên toàn thế giới. Are you okay? Lời chào giản dị nhưng đầy bất ngờ của hắn lập tức khiến sân vận động bùng nổ. Các fan hét lên đầy phấn khích, không khí càng trở nên cuồng nhiệt. Tại các trụ sở của những ông lớn trong ngành công nghệ như Huawei, Xiaomi, Apple hay Samsung, các quản lý cấp cao cũng không rời mắt khỏi màn hình. Họ đều đang hồi hộp chờ đợi xem liệu Trương Dịch có thực sự tạo nên một bước ngoặt trong ngành hay không. Ánh sáng sân khấu dọi xuống, xung quanh Trương Dịch là biển người và những ánh đèn rực rỡ. Trong số khán giả, không ít người cầm những tấm bảng cổ vũ đầy ấn tượng. Trương Dịch yên tâm, fan cứng luôn ở bên anh. Chúng tôi yêu anh, không hối tiếc, không do dự. Nhìn thấy cảnh tượng này, ngay cả Trương Dịch cũng không nhịn được phải bật cười. Thật không ngờ tôi cũng bị kéo vào cái gọi là văn hóa fan cuồng này. Hắn lắc đầu, khẽ thở dài. Nhưng hôm nay, hắn không đến để nói chuyện về văn hóa mạng hay dẫn livestream bán hàng. Hắn đến đây để giới thiệu một sản phẩm mới. Đối với Trương Dịch, chiếc di động Kỳ Tích này chẳng có gì đặc biệt. Nó chỉ đơn giản là một chiếc điện thoại mà hắn tạo ra trong chuỗi kế hoạch lớn hơn của mình. Nhưng hắn hiểu rằng, đối với những người khác, nó lại là một cột mốc quan trọng. Trương Dịch hắng giọng, mở đầu bằng giọng điệu thoải mái. Cảm ơn tất cả mọi người đã có mặt tại đây, cũng như những người đang theo dõi trực tuyến. Theo thông lệ, tôi biết lẽ ra mình phải dành vài phút để kể về hành trình phát triển thương hiệu và những khó khăn mà chúng tôi đã trải qua. Nói vài câu thật xúc động để lấy nước mắt các bạn. Hắn dừng lại, nở một nụ cười nửa miệng. Nhưng xin lỗi, tôi không thích làm mấy trò đó. Chúng ta đi thẳng vào vấn đề luôn nhé. Câu nói thẳng thừng của Trương Dịch lập tức khiến cả khán phòng bùng nổ với những tràng pháo tay và tiếng reo hò. Trong khi đó,
Tại trụ sở các tập đoàn đối thủ như Huawei, Xiaomi hay OV, các vị CEO chỉ biết gượng cười. Bởi lẽ, lời nói của Trương Dịch không khác gì một sự mỉa mai dành cho những người thích làm màu bằng các bài diễn thuyết lấy lòng khán giả. Buổi họp báo tiếp tục với phong cách gọn gàng và trực diện của Trương Dịch. Hắn không cần dùng quá nhiều chiêu trò, bởi sản phẩm của hắn chính là câu trả lời mạnh mẽ nhất. Tuy nhiên, ở phía sau, Đái Sâm của OV lại không thể bình tĩnh được. Trong lòng ông ta đầy lo lắng, bởi biết rằng nếu điện thoại kỳ tích thành công, OV sẽ mất đi một phần lớn thị trường. Cứ để hắn trình diễn đi, Đái Sâm nghiến răng, rồi ra lệnh cho đội ngũ truyền thông của mình. Chuẩn bị tung chiến dịch bôi xấu ngay sau buổi họp báo, chúng ta phải hạ bệ hắn bằng mọi giá. Và như vậy, trong khi Trương Dịch đứng trước ánh đèn sân khấu, một cuộc chiến thầm lặng khác đang âm thầm diễn ra ở phía sau. Trương Dịch đứng trên sân khấu, thái độ giản dị nhưng đầy tự tin, tôi đến đây hôm nay chỉ để giới thiệu chiếc điện thoại của chính mình. Dẫu màn trình diễn hấp dẫn và hình ảnh đẹp mắt, nhưng nhiều người vẫn giữ nguyên sự hoài nghi về sản phẩm, xem đây là một chiếc điện thoại rác rưởi chẳng ai muốn mua. Ở dưới sân khấu, lão La ho khan 2 tiếng, có vẻ hơi lúng túng. Xét về hiệu ứng sân khấu, Trương Dịch quả thật là nổi bật nhất. Nhưng nếu xét về lượng người hâm mộ điện thoại, thì hắn còn ít hơn cả chính lượng fan cá nhân của mình. Không cần phô trương, Trương Dịch bấm nút trên điều khiển từ xa, và ngay lập tức, màn hình lớn phía sau anh sáng lên. Không chỉ thế, 12 màn hình khổng lồ xung quanh sân vận động cũng đồng loạt phát sáng, đảm bảo mọi người trong số 30.000 khán giả đều có thể nhìn rõ nội dung hiển thị. Trước hết, hãy nói về cấu hình của di động kỳ tích, Trương Dịch mở đầu. Đây chắc chắn là điều mọi người quan tâm nhất. Tôi đã tổng hợp bảng chi tiết các linh kiện chính và so sánh với các đối thủ. Hãy xem qua bảng so sánh này. Trên màn hình lớn hiện lên một danh sách chi tiết các linh kiện của di động kỳ tích, kèm theo bảng đối chiếu với các thương hiệu nổi tiếng như Apple, Samsung, Huawei, Xiaomi và OV. Khán giả nhanh chóng nhận ra một điều đáng chú ý, tất cả các linh kiện của di động kỳ tích đều thuộc hàng cao cấp nhất mà các hãng khác đang sử dụng. Trời ơi, đúng là có tâm quá. Tính năng như này chắc giá cũng đắt lắm đây. Chắc đốt không ít tiền vào cái này. Khắp sân khấu vang lên tiếng bàn tán xôn xao. Nhiều chuyên gia công nghệ bắt đầu thì thầm với nhau, còn các blogger nổi tiếng cũng không giấu được sự ngạc nhiên. Dẫu vậy, một điểm thú vị xuất hiện, so với các hãng khác, OV luôn xếp cuối bảng ở hầu hết các chỉ số. Lần đầu tiên thấy có người công khai kéo OV vào bảng so sánh như thế này. Nghe nói hôm nay giám đốc OV Đái Sâm cũng đến dự, không biết ông ta nghĩ sao. Ở dưới sân khấu, sắc mặt Đái Sâm tái xanh. Ông ta nắm chặt tay, thầm rủa Trương Dịch không biết bao nhiêu lần. Trương Dịch không dừng lại ở đó, hắn tiếp tục. Đừng vội kết luận, những thông số trên chỉ là khởi đầu. Điều quan trọng nhất vẫn là các yếu tố như pin, màn hình, camera và bộ xử lý. Hãy xem điều gì sẽ đến tiếp theo. Lời nói của hắn ngay lập tức thu hút toàn bộ sự chú ý của khán giả. 300% thời lượng pin. Sạc đây trong 30 giây. Hai dòng chữ hiện lên đầy nổi bật trên màn hình lớn. Cả hội trường chìm vào im lặng, trước khi một làn sóng kinh ngạc bùng nổ, cái quái gì thế này, pin gấp 3 lần bình thường sao? 30 giây sạc đầy, hiện tại nhanh nhất cũng phải mất 15 phút mà. Dẫu vậy, vẫn có một vài người đặt câu hỏi. Đây là sự thật hay chỉ là chiêu trò quảng cáo? Giọng nói trầm ổn của Trương Dịch vang lên, kéo mọi sự chú ý về sân khấu, không cần nghi ngờ nữa. Những gì các bạn đang nhìn thấy chính là điều tôi muốn nói. Về mặt công nghệ pin, di động kỳ tích hoàn toàn tự nghiên cứu và phát triển. Loại pin đặc biệt này của chúng tôi có thời lượng gấp 3 lần so với các dòng điện thoại thông thường. Để minh họa rõ hơn, mời mọi người xem bảng so sánh dưới đây. Màn hình lớn chuyển sang một biểu đồ so sánh. Bảng hiển thị chi tiết thời lượng sử dụng của các dòng điện thoại hàng đầu trên thị trường khi chạy trò chơi đình đám thiên thần ở chế độ đồ họa cao nhất. Huawei 3 giờ 25 phút, Xiaomi 3 giờ 16 phút, Apple 2 giờ 58 phút, chỉ còn 20% pin đã bắt đầu cảnh báo. Khán giả bật cười khi Trương Dịch nói thêm. Điện thoại của Apple thường bị phàn nàn về vấn đề tắt nguồn đột ngột, thậm chí chỉ cần trời lạnh một chút cũng đã có thể tự động tắt máy. Samsung 3 giờ 20 phút, OV 2 giờ 12 phút, một con số thực sự khiêm tốn. Trương Dịch nhấn mạnh, chúng ta đều biết khoảng cách này rất lớn, di động kỳ tích của chúng tôi sẽ thay đổi tất cả. Ngay sau đó, con số tiếp theo xuất hiện trên màn hình lớn khiến cả khán phòng bùng nổ, 10 giờ 42 phút chơi game liên tục. Tiếng reo hò vang dội cả hội trường. Trời ơi, 10 tiếng chơi game mà không cần sạc, đây là một siêu phẩm. Nếu không phải Trương Dịch nói, tôi sẽ không bao giờ tin nổi. Trương Dịch tiếp tục, ánh mắt tự tin. Chúng tôi không chỉ giải quyết vấn đề thời lượng pin mà còn nâng cấp toàn diện hiệu suất. Đây không chỉ là một chiếc điện thoại, mà là bước tiến lớn của công nghệ. Trò chơi thiên thần hiện đang là tựa game đình đám trên toàn cầu với hơn 200 triệu người chơi.
Nhiều người sẵn sàng mua điện thoại mới chỉ để chơi trò này, nhưng vẫn phải chịu cảnh vừa chơi vừa sạc hoặc mang theo cục sạc dự phòng lớn. Điều đó cực kỳ bất tiện. Với di động Kỳ Tích, bạn không chỉ chơi game thiên thần trong hơn 10 tiếng mà còn thoải mái trải nghiệm các ứng dụng hàng ngày như xem phim, đọc tin tức mà không cần lo lắng về pin. Tiếng hoan hô như sóng trào trong khán phòng và các phòng phát sóng trực tiếp cũng ngập tràn bình luận hào hứng. Không biết bao nhiêu người sẽ đổ tiền vào chiếc điện thoại này chỉ vì viên pin siêu cấp của nó. Trương Dịch đợi tiếng hoan hô lắng xuống trước khi tiếp tục. Là một người dùng điện thoại lâu năm, tôi hiểu nỗi khổ của các bạn khi phải chịu đựng pin yếu. 1 giờ sạc, nhưng chỉ dùng được 3 giờ thật phiền phức, đúng không? Chưa kể mỗi lần ra ngoài, chúng ta phải mang theo một đống đồ, bao gồm cả một cục sạc to như cục gạch. Hắn cười, ánh mắt đầy tự tin. Nhưng giờ đây, di động Kỳ Tích sẽ giúp bạn gạt bỏ mọi phiền phức đó. Ngay cả khi cục sạc dự phòng cũng đã cạn, việc tìm được nơi nạp điện sẽ khiến các bạn mệt mỏi vì phải chờ đợi quá trình sạc. Nhưng từ hôm nay, di động Kỳ Tích sẽ hoàn toàn giải quyết vấn đề này cho các bạn. Hắn mỉm cười tiếp tục, ngay cả khi chơi những tựa game nặng, điện thoại của chúng tôi vẫn có thể hoạt động liên tục hơn 10 tiếng. Với việc duyệt web hay nhắn tin thông thường, thời lượng sử dụng có thể kéo dài đến 3 ngày. Nếu bạn xem video, thời gian liên tục sẽ là 15 tiếng. Hơn thế nữa, tất cả những điều này đều được thực hiện trong điều kiện chỉ cần 30 giây sạc đầy pin. Gấp 3 lần thời lượng pin, 30 giây sạc nhanh. Chỉ một trong hai công nghệ này đã đủ để khiến cả hội trường bùng nổ. Nhưng khi cả hai được kết hợp lại, không khí trở nên phấn khích hơn bao giờ hết. Điều đó đồng nghĩa với việc tương lai bạn thậm chí không cần mang theo cục sạc. Tiếng hoan hô từ khán phòng vang lên liên tiếp, khó có thể ngừng lại. Trên mạng xã hội, các bình luận không ngừng tuôn ra với những cuộc thảo luận sôi nổi. Trong khi đó, những người đang đau đầu lại chính là các đối thủ cạnh tranh đái sâm và các giám đốc cấp cao từ các hãng điện thoại khác. Chỉ cần dựa vào thời lượng pin và khả năng sạc nhanh này, sản phẩm của hắn đã vượt xa chúng ta hàng chục bước. Chắc chắn sẽ có rất nhiều khách hàng đổ xô mua điện thoại của bọn họ. Chết tiệt, chúng ta phải cải tiến ngay, hoặc tốt nhất là tìm cách mua lại công nghệ pin của bọn họ, nếu không, tương lai chúng ta sẽ bị loại khỏi ngành công nghiệp này. Các nhà sản xuất điện thoại đều khiếp sợ, đồng thời gấp rút tính toán kế hoạch làm thế nào để có được công nghệ này. Dù trong lòng đái sâm run sợ, cũng không thể không nghĩ đến việc mua lại quyền sử dụng công nghệ. Dù không có màn hình của tập đoàn Samsung, chỉ cần nắm được hai yếu tố then chốt là thời lượng pin và khả năng sạc nhanh, ông ta tin rằng mình vẫn có thể thu hút lượng lớn người dùng. Trong khi đó, Trương Dịch đứng trên sân khấu, nhìn đám đông điên cuồng reo hò, không giấu nổi nụ cười. Đây mới chỉ là món khai vị, các bạn đã phấn khích thế này rồi. Vậy tiếp theo tôi có nên nói về những điều còn bất ngờ hơn không? Hắn hài hước nói, khiến mọi người không nhịn được bật cười. Nhưng đằng sau sự đùa cợt đó, ánh mắt hắn vẫn ánh lên vẻ tự tin và hưng phấn. Không thể nào, ngoài công nghệ pin, liệu hắn còn gì nữa để gây sốc? Trái tim tôi đang đập loạn xạ đây, nếu hắn công bố thêm gì đó, tôi chắc sẽ chết vì hứng khởi mất. Trương Dịch chắp tay sau lưng, chậm rãi bước trên sân khấu, trong khi đám đông không thể kiềm chế sự mong chờ. Anh mau nói đi, nói ngay đi, tiếng kêu từ dưới vọng lên. Hắn bật cười nhẹ nhàng, phản ứng của mọi người mạnh mẽ hơn tôi nghĩ. Nhưng theo quan điểm của tôi, vấn đề pin vẫn chỉ là chuyện nhỏ. Một chiếc điện thoại có tốt hay không, thời lượng pin không phải yếu tố quan trọng nhất. Điều cốt lõi là hiệu suất hoạt động, và điều đó phụ thuộc hoàn toàn vào chip xử lý. Lời hắn nói nhận được sự đồng tình lớn từ khán giả, đặc biệt là các chuyên gia công nghệ. Một người lên tiếng, đúng vậy, nếu chỉ so về thời lượng pin, các dòng điện thoại cũ như Nokia trước đây còn vượt xa. Nhưng không phải vì thế mà chúng ta dùng nó mãi. Quan trọng nhất vẫn là hiệu năng và khả năng xử lý. Tuy nhiên, vẫn có người thắc mắc. Nhưng nghe nói di động Kỳ Tích không hợp tác với Qualcomm hay Samsung, vậy hắn đang dùng loại chip gì? Trương Dịch lật trang trình chiếu, và trên màn hình lớn xuất hiện một con chip màu bạc với thiết kế đầy ấn tượng. Bề mặt bạc bóng loáng, các cạnh được mạ vàng, chất liệu có độ trong suốt đặc biệt khiến nó trông như một tác phẩm nghệ thuật. Chúng tôi không cần phụ thuộc vào ai cả. Đây là sản phẩm do chính chúng tôi nghiên cứu và phát triển, chip Thiên Tâm 1.0. Và từ hôm nay, nó chính thức bước vào thị trường chip xử lý toàn cầu. Cả khán phòng bỗng yên lặng trong giây lát, trước khi những tiếng xì xào nổi lên. Tự nghiên cứu chip sao? Không phải Qualcomm à? Liệu có đảm bảo chất lượng không? Cũng khó tin thật đấy. Trong ngành chip, Qualcomm vẫn là số 1, Samsung đứng ngay sau. Liệu họ có thể cạnh tranh nổi không? Ý tưởng tự nghiên cứu và phát triển chip xử lý không phải chưa từng xuất hiện, nhưng lịch sử lại cho thấy sự hoài nghi luôn lấn át niềm tin. Trước đây, Huawei cũng từng thử làm điều tương tự, nhưng kết quả lại không như mong đợi khi phần lớn người tiêu dùng từ chối đón nhận. Trương Dịch, đứng trên sân khấu, nở nụ cười đầy tự tin, thong thả lên tiếng. Về hiệu năng, con chip này có khả năng xử lý nhanh gấp 3 lần Snapdragon 800 mới nhất.
Cả hội trường vẫn chìm trong ánh mắt nghi ngờ. Hắn nói tiếp, nhấn mạnh từng chữ. Bởi vì chúng tôi đã sử dụng công nghệ 3 nanomet tiên tiến lần đầu tiên trên thế giới được áp dụng vào sản phẩm di động. Ở phòng họp cấp cao của tập đoàn Samsung, Chủ tịch Lý Thành Húc lập tức bật dậy, đập mạnh xuống bàn. Điều này không thể xảy ra, ai lại mang loại công nghệ như vậy vào điện thoại được chứ? Sự phẫn nộ của ông ta không khó hiểu, bởi vì không chỉ riêng ông mà tất cả các lãnh đạo cấp cao trong ngành công nghệ đều chết lặng trước thông tin này. Một số người thậm chí mất vài phút để lấy lại bình tĩnh. Hiện tại, các con chip mạnh nhất trên thị trường cũng chỉ đạt đến mức 5 nanomet. Công nghệ 3 nanomet vốn dĩ chỉ xuất hiện trong lĩnh vực hàng không vũ trụ hoặc quốc phòng. Nhưng giờ đây, Trương Dịch đã sử dụng nó cho một chiếc điện thoại di động. Điều này thực sự vượt ngoài sức tưởng tượng. Hắn nhún vai, nở nụ cười nhẹ nhàng. Đừng quên, máy in Hải Âu cũng do tôi phát minh. Vậy thì việc tạo ra con chip 3 nanomet này có gì là bất ngờ chứ? Toàn hội trường ban đầu chìm trong im lặng. Sau đó, giống như một quả bom phát nổ, tiếng hò hét vang lên khắp nơi. Trời đất, 3 nanomet chip xử lý. Anh hai à, nếu biết trước thì tôi cần gì mua iPhone nữa. Tôi hối hận chết mất, đây là đòn chí mạng thật sự. Khán giả gần như phát cuồng trước thông tin này. Dù nhiều người trong số họ là những chuyên gia công nghệ dày dạn kinh nghiệm, nhưng vẫn không kìm được sự ngạc nhiên và phấn khích trước màn trình diễn không ngừng nâng cấp của hắn. Ban đầu, họ chỉ nghĩ rằng di động kỳ tích sẽ là một chiếc điện thoại ngang tầm với Huawei hoặc Xiaomi. So với Samsung hay Apple, chắc chắn nó sẽ khó lòng vượt qua về các công nghệ độc quyền như màn hình hay hệ điều hành. Nhưng giờ đây, những gì Trương Dịch mang lại đã phá vỡ hoàn toàn suy nghĩ đó. Hắn mỉm cười đầy tự tin. Về tốc độ xử lý, chúng tôi tự tin vượt gấp 3 lần các điện thoại tốt nhất hiện nay. Tôi không cần phải đưa thêm biểu đồ minh họa, bởi mục tiêu của chúng tôi chính là dòng iPhone mới nhất. Tại trụ sở Apple, giám đốc điều hành Kun ôm đầu than thở. Đây là điều không thể chấp nhận. Một quản lý cấp cao cố gắng an ủi ông ta. Thưa ngài, không sao cả, chúng ta vẫn có hệ điều hành iOS độc quyền bức tường mà không ai có thể vượt qua. Với điều này, chúng ta vẫn giữ được lòng trung thành của người dùng. Những người khác cũng phụ họa. Đúng vậy, Apple là Apple, những hãng khác không thể so sánh được, đừng lo lắng quá. Trong khi đó, Trương Dịch đứng trên sân khấu, trước tiếng hò reo không dứt của khán giả, tiếp tục công bố một thông tin gây sốc khác. Dẫu có chip xử lý mạnh mẽ, nhưng chúng ta đều biết rằng các hệ điều hành hiện nay thường gặp vấn đề chậm chạp khi sử dụng lâu dài. Để khắc phục điều đó và hoàn toàn tương thích với chip Thiên Tâm 1.0, chúng tôi đã phát triển một hệ điều hành riêng. Hắn dừng lại, ánh mắt quét qua khán đài. Đúng vậy, giống như tôi từng nói ở Thịnh Kinh, nếu Apple có thể phát triển hệ điều hành riêng, chúng tôi cũng có thể. Cả hội trường gần như nổ tung trong tiếng hò hét. Một số fan quá phấn khích đến mức ngất xỉu tại chỗ. Đội bảo an đã chuẩn bị sẵn nhanh chóng đưa họ ra ngoài. Không ai trong khán phòng có thể diễn tả hết cảm xúc bằng lời, họ chỉ có thể dùng tiếng vỗ tay và những tràng hò hét không ngừng để thể hiện sự thán phục. Chúng tôi đã phát triển một hệ thống khép kín, không mở mã nguồn. Tôi đảm bảo, chỉ cần điện thoại không bị hư hỏng, nó sẽ hoạt động trơn tru suốt 10 năm mà không gặp hiện tượng chậm hay giật là. Trương Dịch tự tin tiếp lời. Nói suông không bằng hành động, tiếp theo, tôi sẽ trực tiếp trình diễn sản phẩm này cho các bạn. Hắn lấy từ trong túi ra chiếc di động kỳ tích, vạn người mong đợi. Với thiết kế mỏng nhẹ, đường nét tinh xảo và màu xanh ngọc lấp lánh, chiếc điện thoại mang đậm chất cyberpunk vừa hiện đại, vừa mê hoặc. Hắn giơ cao chiếc điện thoại, màn hình lớn đồng thời chiếu cận cảnh các góc độ của sản phẩm, từ chất liệu bề mặt cho đến ánh sáng phản chiếu. Tất cả tạo nên một cảm giác hoàn mỹ và tương lai. Sau khi giới thiệu qua hình dáng, hắn bắt đầu bước vào phần trình diễn thực tế. Hình ảnh từ chiếc điện thoại được đồng bộ với màn hình lớn phía sau. Điều xảy ra tiếp theo khiến cả khán phòng nín thở. Trương Dịch mở tựa game Cyberpunk 2088, một trò chơi AAA mới ra mắt năm nay với dung lượng 63 GB và yêu cầu bộ nhớ 150 GB, vốn nổi tiếng là ngốn cấu hình. Ngay cả máy tính chuyên dụng cũng phải chật vật mới có thể vận hành mượt mà. Nhưng giờ đây, hắn đang chạy tựa game này trên chính chiếc điện thoại di động kỳ tích. Không chỉ chạy mượt mà, hình ảnh hiển thị còn rõ nét và sống động đến bất ngờ. Chiếc điện thoại này tôi tuyên bố, nó không chỉ là chiếc điện thoại tốt nhất năm nay. Đây là chiếc điện thoại đỉnh cao nhất từng được sản xuất. Này, đây vẫn là điện thoại sao? Tôi không biết phải dùng từ gì để miêu tả nữa. Đây thực sự là một kỳ tích. Với một sản phẩm thế này, giá bán 20 triệu đồng cũng không phải là đắt. Nhưng Trương Dịch nói giá sẽ rất phải chăng, đúng không? Ha, đúng là phải chăng so với tính năng. Một chiếc điện thoại có thể hoạt động liên tục 10 tiếng, sở hữu chip xử lý hàng đầu thế giới, chạy mượt mà các trò chơi AAA, giá dưới 10 triệu đồng sao? Không thể nào. Ở khu vực khách mời, Đái Sâm ngồi lặng lẽ, ánh mắt như nhìn thấy một vị thần. Lúc này,
ông ta mới nhận ra sự ngông cuồng của mình khi nghĩ rằng mình có thể sánh ngang với Trương Dịch. Cả buổi họp báo này, Trương Dịch dường như chỉ muốn ông ta đến để nhận ra khoảng cách giữa họ. Từ đầu đến cuối, Trương Dịch chưa từng coi ông ta là đối thủ. Khụ khụ, hắn cười nhẹ, phá vỡ bầu không khí đang rực lửa. Mọi người đừng vội, tôi vẫn còn vài điều muốn nói. Khán giả lập tức hét lớn, hãy nói đi, chúng tôi đang lắng nghe. Hắn mỉm cười hài lòng trước sự phấn khích không ngừng từ phía dưới. Điểm tiếp theo mà tôi muốn nói chính là màn hình. Lời vừa dứt, không khí lập tức trở nên căng thẳng. Ở khu vực dành cho đại diện tập đoàn Samsung, Thái tử Lý Kiện Hy khẽ nhíu mày, cảm giác có gì đó không ổn. Ban đầu, họ tham dự buổi họp báo này chỉ để xem trò cười. Trong ngành công nghệ, không có màn hình của Samsung, thật khó để bất kỳ hãng nào xưng bá. Những cái tên như Huawei, Xiaomi hay Apple đều sử dụng màn hình do tập đoàn này cung cấp. Màn hình của Samsung từ lâu đã trở thành chuẩn mực của ngành công nghiệp. Tại trụ sở Samsung, Chủ tịch Lý Thành Húc cùng các lãnh đạo cấp cao lặng người, cảm nhận rõ ràng nguy cơ trước mắt. Hai công nghệ mà Trương Dịch công bố trước đó đã đủ để làm rung chuyển ngành công nghiệp. Điều đáng sợ hơn là họ cũng đang nghiên cứu những công nghệ này, nhưng theo tiến độ hiện tại, nhanh nhất cũng phải 5 đến 7 năm nữa mới hoàn thiện. Giờ đây, khi nghe hắn nhắc đến màn hình, cả hội trường như nín thở. Chẳng lẽ hắn đã phát triển một loại màn hình vượt qua Samsung? Chủ tịch Lý Thành Húc liên tục lắc đầu, cố gắng phủ nhận ý nghĩ này. Không thể nào, không một công ty nào có thể đồng thời phá vỡ nhiều giới hạn công nghệ như vậy. Trương Dịch không dài dòng, hắn chuyển hình ảnh trên màn hình lớn. Bên trái là chiếc máy tính mới nhất của Samsung trong nửa đầu năm nay. Bên phải là hình ảnh của di động kỳ tích. Trên sân khấu, Trương Dịch bật đồng thời hai thiết bị, một máy tính và một chiếc điện thoại. Cả hai đều phát cùng một video, nhưng sự khác biệt ngay lập tức hiện rõ trên màn hình lớn. Trước đó, khi trình diễn khả năng đồ họa của di động kỳ tích, mọi người đã ấn tượng với chất lượng hình ảnh vượt trội. Tuy nhiên, như Trương Dịch nói, hiệu quả thực sự chỉ rõ ràng khi có sự so sánh. Bên trái là máy tính Samsung Gate 108, sử dụng màn hình S280, loại màn hình tốt nhất của họ. Nó cũng chính là công nghệ được áp dụng trên chiếc Samsung S13 vừa ra mắt vào tháng 11. Còn bên phải là di động kỳ tích với màn hình kỳ tích. Tôi sẽ không nói thêm gì cả, mọi người hãy tự mình đánh giá. Hắn lùi lại, để khán giả tự so sánh hai thiết bị. Không cần đến lời thuyết minh, sự khác biệt ngay lập tức hiện rõ. Màn hình kỳ tích mang lại hình ảnh sắc nét, màu sắc trung thực, ánh sáng dịu nhẹ, không gây chói mắt nhưng cũng không quá tối. Ngược lại, màn hình của Samsung, vốn nổi tiếng với độ rực rỡ, lại trông hơi loè loẹt và thiếu tự nhiên khi đặt cạnh kỳ tích. Đây là màn hình Samsung sao? Lúc trước tôi còn nghĩ nó đẹp lắm. Nhưng so sánh thế này, nó giống mấy cái tivi giá rẻ ngày xưa quá. Không có đối lập thì không thấy tổn thương, giờ thì rõ ràng rồi. Trương Dịch vẫn giữ phong thái điềm tĩnh, hắn hiểu rõ rằng thị giác cũng giống như thính giác, cần có đối lập để phân định rõ ràng. Một người có thể vui vẻ nghe nhạc bằng tai nghe giá rẻ, nhưng nếu thử một chiếc tai nghe cao cấp, cảm giác sẽ hoàn toàn thay đổi. Trương Dịch biết cách sử dụng sự tương phản để đánh gục đối thủ ngay trên sân khấu. Hắn nở nụ cười nhẹ, tiếp tục. Nhân tiện, tôi xin thông báo rằng công ty chúng tôi cũng sẽ bắt đầu sản xuất màn hình. Câu nói khiến toàn bộ đội ngũ quản lý cấp cao của Samsung như muốn nhảy khỏi ghế. Không được, điều này không thể được. Họ không thể cướp thị trường vốn thuộc về chúng ta. Samsung là nhà sản xuất màn hình tốt nhất thế giới. Đây là hành động phá hoại thị trường. Làm điện thoại thì cứ làm điện thoại, tại sao lại phải tự phát triển công nghệ? Điều này gây tổn hại đến toàn ngành. Tại trụ sở Samsung, Chủ tịch Lý Thành Húc xoa đầu đầy căng thẳng. Ban đầu, ông ta nghĩ rằng di động kỳ tích chỉ có thể tác động đến lĩnh vực điện thoại, nhưng giờ đây, họ đã vươn sang cả trung tâm lợi nhuận chính của Samsung là sản xuất màn hình. Trước đó, chính Samsung đã đơn phương hủy bỏ hợp tác cung cấp màn hình với công ty của Trương Dịch. Bây giờ, điều này trở thành nỗi hối tiếc lớn nhất của họ. Phải tìm cách giải quyết vấn đề này ngay lập tức, Lý Thành Húc hét lớn. Trên sân khấu, Trương Dịch đứng vững chãi, giữa tiếng hò reo không ngừng từ khán giả. Trong ánh mắt mọi người, hắn hiện lên như một người khổng lồ, gần như thần thánh hóa. Chính hắn đã đưa ngành công nghiệp di động lên một tầm cao mới, vượt xa giới hạn của sự kỳ vọng. Ở dưới khán đài, một người trẻ tuổi tên La Dũng Hạo nhìn lên sân khấu, lòng đầy tiếc nuối. Chết tiệt, tôi đã bỏ lỡ cơ hội để đứng ở vị trí đó. Nếu là tôi cũng có thể danh vang toàn thế giới. Ông chủ, ông quả thực quá tuyệt vời, vượt xa tất cả những gì tôi từng tưởng tượng. Ông ta đột nhiên cảm giác được, giấc mơ nhiều năm qua của mình sắp trở thành hiện thực. Dù chiếc điện thoại này không phải là một công cụ đột phá như Diều Thần, nhưng ít nhất, nó cũng là sản phẩm do công ty ông ta tạo ra. Từ giờ trở đi, giữa ông ta và dòng điện thoại hàng đầu thế giới sẽ có mối liên kết không thể tách rời. Vậy thì, tôi muốn hỏi một câu,
một chiếc điện thoại như thế này, các bạn có muốn sở hữu không? Trương Dịch lớn tiếng hỏi. Muốn. Hàng ngàn người dưới sân khấu đồng thanh đáp, tiếng hô vang như động đất. Tốt lắm, bây giờ tôi sẽ công bố giá bán chính thức của chiếc điện thoại kỳ tích này. Mọi người đều háo hức chờ đợi Trương Dịch công bố giá. Nhưng với nhiều người, dù chiếc điện thoại này có giá trên 10.000 nhân dân tệ, họ cũng sẵn sàng mua. Bởi lẽ, từ góc độ tính năng, sản phẩm này đã vượt xa tất cả các điện thoại hiện có trên thị trường, thậm chí còn vượt qua cả laptop. Tuy nhiên, với người tiêu dùng phổ thông, sự háo hức vẫn đi kèm với nỗi lo lắng. Dựa vào các thông số được công bố, rõ ràng chiếc điện thoại này không thể có giá rẻ. Điều đó cũng đồng nghĩa, đây sẽ là một sản phẩm xa xỉ không dành cho tất cả mọi người. Giá chắc chắn sẽ rất cao, Đái Sâm thầm nghĩ. Một sản phẩm như thế này không thể dưới 10.000 nhân dân tệ. Nhưng nếu giá cao như thế, thị trường trung cấp và bình dân của tôi cũng không bị ảnh hưởng quá nhiều. Trương Dịch mỉm cười, chậm rãi nói, giờ, để tôi giúp các bạn tính toán một chút về chi phí chiếc điện thoại này. Đầu tiên, chúng tôi sử dụng linh kiện hàng đầu thế giới. Giá mua linh kiện từ các nhà cung cấp đã là một khoản chi phí lớn. Thêm vào đó, chúng tôi tự nghiên cứu và phát triển chip, màn hình và pin, chi phí của chúng cũng rất cao. Nếu không tính đến chi phí nghiên cứu và phát triển, chỉ riêng chi phí linh kiện đã là 2.328 nhân dân tệ mỗi chiếc. Khi cộng thêm chi phí nghiên cứu và phát triển, mỗi chiếc điện thoại có giá 4.000 nhân dân tệ. Con số này chưa tính các chi phí khác như nhân công hay quảng bá. Khi Trương Dịch liệt kê từng con số, trái tim khán giả dường như đập nhanh hơn. Màn hình lớn phía sau anh hiện lên các khoản chi phí tăng dần, nhanh chóng vượt qua mức 7.000 nhân dân tệ. Tuy nhiên, không ai cảm thấy mức chi phí này là cao. So với những tính năng Trương Dịch vừa giới thiệu, mức giá này còn quá rẻ. Các công ty khác, dù có được 20.000 nhân dân tệ, cũng chưa chắc tạo ra được một sản phẩm tương tự. Đây không chỉ là vấn đề tiền bạc, mà còn là khoảng cách về công nghệ. Kỳ Tích Phone dẫn trước tất cả các điện thoại khác ít nhất 5 đến 10 năm. Ngay khi mọi người tin rằng giá bán sẽ không dưới 10.000 nhân dân tệ, Trương Dịch bất ngờ bật cười thần bí. Ban đầu, mọi người trong công ty đều khuyên tôi rằng, với mức chi phí này, chiếc điện thoại phải được bán trên 10.000 nhân dân tệ để không bị lỗ, nhưng tôi đã suy nghĩ rất nhiều. Đây là chiếc điện thoại đầu tiên của chúng tôi. Và như lời tổng giám đốc công ty hay nói, hãy kết bạn trước đã. Vì vậy, để càng nhiều người có thể trải nghiệm sản phẩm này, tôi quyết định mức giá là. Trương Dịch giơ tay, màn hình lớn phía sau hiện ra một con số lớn đập tan mọi dự đoán. 1.999 nhân dân tệ, hắn nhấn mạnh. Khi con số ấy xuất hiện, cả khán đài như nổ tung. Không ai tin rằng mình vừa nghe đúng. Trời ơi, số này, có phải thiếu một chữ số không? Hơn 1.000 nhân dân tệ, đây là giá của điện thoại cao cấp sao? Cư dân mạng phát cuồng, còn hiện trường thì hỗn loạn. Hàng chục người vì quá phấn khích đã ngất xỉu, đến mức cáng cứu thương cũng không đủ dùng. Trên toàn thế giới, các diễn đàn tràn ngập tiếng hoan hô, người ta đập đồ đạc, la hét vì kích động. Trong nhà, ai nấy đều ngơ ngác, nếu không biết rõ sự tình còn tưởng chính con mình phản bội tổ tiên. Đây không phải là lỗi kỹ thuật chứ? 1.999 đồng, đô la, đồng euro, không, là nhân dân tệ, trời đất, chỉ có 300 tệ đẹp đẽ như thế. Còn có loại điện thoại nào rẻ mà tốt hơn thế này không? Không ai trong căn phòng có thể giữ được bình tĩnh trước con số đó. Chỉ Trương Dịch và Tô Minh Ngọc là những người biết sự thật từ trước, thậm chí ngay cả bài thuyết trình PPT cũng là do chính tay Tô Minh Ngọc chuẩn bị. Đến nhân viên làm việc cũng cảm thấy khó tin. La Dũng Hạo chết lặng nhìn về phía các đồng nghiệp, những người cũng đang đờ đẫn không kém gì ông ta. Có phải các người nhập sai số không? Thứ này mà các người nói bán giá 1.999 tệ sao? Không ai trả lời, vì tất cả đều cho rằng có vấn đề với màn hình hiển thị. Đúng lúc đó, một giọng nói kiêu ngạo nhưng đầy cuốn hút vang lên từ bên cạnh. Anh không nhìn nhầm đâu, Kỳ Tích một vốn dĩ được định giá chỉ 1.999 tệ. Mọi ánh mắt lập tức đổ dồn về phía người vừa lên tiếng Tô Minh Ngọc, tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế. Cô mặc một bộ vest màu lam vừa thanh lịch vừa quyến rũ, khoanh tay đứng nhìn Trương Dịch đang ở trên sân khấu, đôi mắt ánh lên sự sùng bái và phấn khích. Bán rẻ thế này, chẳng phải mỗi chiếc điện thoại chúng ta sẽ lỗ tới 5-6.000 tệ sao? La Dũng Hạo run rẩy nói. Trên sân khấu, Trương Dịch bình tĩnh tiếp lời. Kỳ Tích một dự kiến tiêu thụ 100 triệu chiếc. La Dũng Hạo suýt quỳ xuống ngay tại chỗ. Điều đó có nghĩa là họ sẽ lỗ đến 5-600 tỷ tệ. Tô Minh Ngọc không hề để tâm đến sự bàng hoàng của La Dũng Hạo, bởi mọi thứ đều nằm trong kế hoạch. Thực ra, chi phí thực tế đã được chính Trương Dịch điều chỉnh khéo léo. 3 thành phần quan trọng nhất pin, chip và màn hình đều được cung cấp từ Nguyệt Thần với công nghệ cấp thấp, gần như không mất chi phí nghiên cứu và phát triển. Đối với các linh kiện khác, nhờ vào sản lượng lớn, hắn có thể thương lượng để giảm giá thành. Sau khi tự phát triển 3 thành phần chủ chốt,
Chi phí sản xuất tổng cộng cũng chỉ khoảng 1.800 tệ mỗi chiếc. Nói cách khác, với giá bán 1.999 tệ, mỗi chiếc điện thoại vẫn duy trì ở mức hòa vốn. Dẫu vậy, Trương Dịch không kiếm lời từ việc bán điện thoại. Hắn thậm chí còn phải đầu tư thêm hàng tỷ tệ để duy trì hoạt động sau này. Nhưng điều hắn muốn không phải lợi nhuận trực tiếp từ điện thoại, mà là xây dựng một cộng đồng người dùng khổng lồ. Hầu hết các công ty Internet đều bắt đầu theo cách này, thu hút người dùng trước, rồi mới phát triển hệ sinh thái sản phẩm phụ trợ. Đó mới là lợi ích lớn nhất. Cách làm này không phải là bí mật, nhưng không phải ai cũng thực hiện được. Nó đòi hỏi nguồn vốn khổng lồ như Thịnh Thế và một nền tảng kỹ thuật vững chắc như Trương Dịch. Một số chuyên gia có tiếng không kìm được cảm xúc khi nói với khán giả trong buổi phát sóng trực tiếp, từ nay trở đi, di động Kỳ Tích sẽ thống trị thị trường. Đây không chỉ là sản phẩm dẫn đầu, mà là kẻ thay đổi cuộc chơi. Hiện tại, không có công ty nào có thể sánh với Kỳ Tích. Thời đại của điện thoại di động mới chính thức bắt đầu. Các hãng khác, nếu không cẩn thận, có thể bị loại khỏi thị trường giống như những cái tên lớn từng bị lãng quên. Tất cả mọi người đều nhận ra rằng từ hôm nay, thị trường điện thoại đã bước sang một chương mới. Kỳ Tích không phải chỉ đơn thuần là một sản phẩm, mà là vua chúa ngay khi vừa ra mắt. Trương Dịch đã thực hiện đúng lời hứa ban đầu của hắn, đưa đến tay người tiêu dùng một chiếc điện thoại với hiệu năng vượt trội, nhưng giá cả lại phải chăng. Những người vừa mua các dòng điện thoại mới nhất như iPhone, Samsung, Huawei, Xiaomi hay OV, chỉ cần cầm sản phẩm trên tay đã cảm thấy hối tiếc. Tâm trạng chung có thể gói gọn trong một câu, tự nhiên không thấy thơm nữa. Trong khi người tiêu dùng hào hứng, vui mừng vì sự xuất hiện của di động Kỳ Tích, thì các hãng sản xuất đối thủ lại như rơi vào vực sâu tuyệt vọng. Tại trụ sở tập đoàn Samsung, không khí hỗn loạn như một nồi cháo. Không chỉ mảng di động đang đối mặt với áp lực từ di động Kỳ Tích, mà ngay cả mảng màn hình lĩnh vực họ từng thống trị cũng đang bị đe dọa nghiêm trọng. Chủ tịch Lý Thành Húc không thể kìm nén cơn giận dữ, ông ta đạp đổ bàn, hét lên đầy phẫn nộ, làm sao chúng ta lại để chuyện này xảy ra được. Ở tổng hành dinh Apple, giám đốc điều hành Kun tức giận đến mức mặt đỏ bừng, trông như màu gan heo. Di động Kỳ Tích đã chứng minh sức mạnh vượt trội của hệ thống và tính năng, đặc biệt là khả năng vận hành trơn tru tựa game Cyberpunk 2088, điều mà ngay cả những chiếc iPhone đắt tiền nhất cũng không thể làm được. Điều này đồng nghĩa với việc lợi thế mà Apple từng tự hào về hệ thống iOS và hiệu năng mượt mà của họ giờ đây không còn là độc quyền. Không chỉ Samsung và Apple, mà cả Huawei, Xiaomi, OV cùng các nhà sản xuất lớn nhỏ khác đều cảm nhận rõ ràng rằng họ sắp không còn chỗ đứng trên thị trường. Hai gã khổng lồ công nghệ đã bị lung lay, vậy thì những hãng nhỏ hơn như họ lấy gì để chống đỡ trước áp lực từ di động Kỳ Tích? Với giá cả thấp hơn nhiều so với kỳ vọng, di động Kỳ Tích không chỉ thu hút người tiêu dùng mà còn gây ra sự hỗn loạn lớn trong toàn ngành công nghiệp. Lần đầu tiên, một công ty mới nổi từ Hoa Hạ đã đe dọa trực tiếp đến vị trí độc tôn của các gã khổng lồ công nghệ toàn cầu. Trương Dịch không chỉ bán một sản phẩm, mà hắn còn mang đến một cuộc cách mạng công nghệ nơi mà người tiêu dùng được đặt lên hàng đầu, còn các đối thủ phải chật vật tìm cách sống sót. Trương Dịch hoàn thành bài phát biểu và thong thả bước xuống sân khấu, giữa tiếng vỗ tay và hò reo vang dội. Trong mắt mọi người, hắn giống như một vị thần. Được rồi, buổi họp báo hôm nay kết thúc ở đây, nhưng mà... Trương Dịch liếc nhìn đồng hồ, mỉm cười nói, có vẻ tôi kết thúc hơi nhanh thì phải. Các nhân viên xung quanh nhìn anh với ánh mắt tràn đầy ngưỡng mộ. Ở một góc, La Dũng Hạo ngồi trên ghế, khóc đến không thở nổi. Tô Minh Ngọc bước đến, đưa ông ta một ly trà, vừa cười vừa nói, không sao đâu, bài phát biểu của anh đã khiến mọi người kinh ngạc. Tôi chắc chắn rằng chẳng ai có thể quên được bài diễn thuyết xuất sắc này. Trương Dịch mỉm cười, quay sang hỏi, anh ấy làm sao thế? Tô Minh Ngọc che miệng cười, anh ấy đang hối hận vì không lên sân khấu hôm nay đấy. Trương Dịch nhún vai, cười nhẹ, cơ hội tôi đã dành cho anh ấy rồi, ai bảo anh ấy không biết nắm lấy. Nghe thấy những lời này, La Dũng Hạo òa khóc lớn hơn. Ồ. Trương Dịch bất lực lắc đầu, hôm nay anh ấy hành xử cứ như một đứa trẻ, hoàn toàn không giống một người đàn ông trung niên. Tuy vậy, Trương Dịch cũng hiểu được cảm xúc của La Dũng Hạo. Trong quá khứ, khi nhóm phát triển điện thoại của hắn bị chế nhạo và coi thường, La Dũng Hạo cũng là một trong số đó. Đến khi có cơ hội để chứng minh bản thân, ông ấy lại bỏ lỡ, thử hỏi làm sao không đau lòng được. Trương Dịch bước đến, vỗ vai ông bạn, buổi họp báo của chúng ta kéo dài 1 tiếng. Nhưng tôi vừa hoàn thành trong chưa đầy nửa tiếng, vậy nên, phần còn lại anh lên đi. La Dũng Hạo ngẩng đầu, đôi mắt đỏ hoe trông như một đứa trẻ vừa bị bạn cùng lớp giành mất hộp bánh. Ông ta nói, anh nói hết cả rồi, tôi còn gì để nói nữa. Lên kể chuyện, Trương Dịch trả lời, bình thường họp báo điện thoại đều có mục này mà. Tôi lười kể nên bỏ qua, giờ anh lên đi, nói về hành trình phát triển dòng điện thoại của chúng ta, đây chẳng phải sở trường của anh sao. Nghe đến đây, La Dũng Hạo lập tức đứng bật dậy, đúng rồi. Đây là thế mạnh của tôi, Tiểu Trần, nhanh,
lại đây dặm lại phấn cho tôi. Rồi như sợ Trương Dịch đổi ý, ông ta tự nói, thôi, khỏi cần. Trạng thái thế này là ổn rồi, để mọi người thấy tôi hào hứng đến mức nào. La Dũng Hạo lao nhanh lên sân khấu, trong khi đó, Trương Dịch rời khỏi qua lối hành lang, đi thẳng đến phòng nghỉ. Hắn chẳng cảm thấy chút hào hứng nào với buổi họp báo vừa rồi. Loại sự kiện như thế này, hắn đã làm quá nhiều lần. Nằm dài trên ghế sofa, hắn chậm rãi nói, điện thoại chỉ là khởi đầu cho sự nghiệp của chúng ta. Trong vòng 3 năm tới, doanh số hàng năm của chúng ta phải đạt 1,5 tỷ chiếc. Thị trường di động toàn cầu nhất định phải nằm trong tay chúng ta. Tô Minh Ngọc ngồi bên cạnh, ánh mắt tràn ngập sự ngưỡng mộ, chắc chắn rồi. Trên thế giới này không ai là đối thủ của anh cả. Đúng lúc đó, điện thoại của Trương Dịch đổ chuông. Chiếc điện thoại anh đang sử dụng chính là mẫu đầu tiên của dòng sản phẩm Kỳ Tích. Nhìn màn hình hiển thị tên người gọi, Trương Dịch mỉm cười rồi nhấc máy, alo, Nhậm lão gia. Ha ha, Trương Tổng, chúc mừng anh và đội ngũ đã tổ chức buổi họp báo ra mắt sản phẩm thành công rực rỡ. Anh đúng là người đầy bí ẩn đấy. Lần này, anh đã khiến tất cả chúng tôi phải ngạc nhiên không ngớt. Nhậm lão quá khen rồi, tôi chỉ đơn giản làm ra một chiếc điện thoại và mang ra giới thiệu thôi mà. So với trình độ công nghệ của tập đoàn các ngài, chúng tôi còn kém xa lắm. Trương Dịch khiêm tốn đáp. Nhậm Thánh Phi lập tức lên tiếng, anh nói thế là khiêm tốn quá rồi. Ai mà không biết tập đoàn thịnh thế của các anh đã trở thành biểu tượng công nghệ hàng đầu thế giới chứ. Chỉ riêng chiếc điện thoại này thôi cũng đã khiến tất cả các hãng khác phải lu mờ rồi. Trương Dịch hiểu rõ Nhậm Thánh Phi không thể gọi điện chỉ để chúc mừng. Đây chắc chắn là người có mục đích rất rõ ràng. Nhậm lão, có chuyện gì ngài cứ nói thẳng đi. Có phải liên quan đến sản phẩm điện thoại lần này không? Nhậm Thánh Phi thấy Trương Dịch thẳng thắn như vậy, cũng không vòng vo thêm, đúng thế, tôi thật sự muốn nhờ anh một việc. Quý sau, công ty chúng tôi hy vọng có thể sử dụng linh kiện lắp ráp điện thoại từ các anh, không biết có được không? Mục đích thật sự của Nhậm Thánh Phi là các linh kiện mà Trương Dịch và đội ngũ đã nghiên cứu thành công. 3 thành phần quan trọng nhất, chip, pin và màn hình. Chỉ cần nhìn phản ứng từ thị trường, ai cũng nhận ra 3 linh kiện này là yếu tố cốt lõi, quyết định chất lượng và sự thành công của một chiếc điện thoại. Người tiêu dùng hiện nay chỉ cần nghe đến 3 thứ đó đã sẵn sàng rút hầu bao. Ngay khi các linh kiện này được công bố, chúng đã khiến tất cả các sản phẩm điện thoại khác trở nên kém hấp dẫn hẳn. Nếu muốn tiếp tục phát triển, thậm chí chỉ để tồn tại, Huawei buộc phải có được chúng. Trương Dịch nằm thư thái bên Tô Minh Ngọc, ánh mắt sâu thẳm lóe lên một tia sắc sảo. Đây không phải lúc để dễ dàng đồng ý bất cứ điều gì. Nếu trước đây, tại hội nghị Internet ở Thịnh Kinh, họ vẫn còn là đối tác thương mại, thì bây giờ, hai chữ đối tác dường như đã chuyển thành đối thủ cạnh tranh. Mục tiêu tương lai của Trương Dịch rất rõ ràng, chiếm lĩnh toàn bộ thị trường điện thoại di động trên thế giới. Dù là Huawei, Apple hay OV, tất cả đều phải chịu sự thống trị của hắn. Đương nhiên không thành vấn đề, nhưng, Nhậm lão, giá sản phẩm của chúng tôi không hề rẻ. Hy vọng ngài có sự chuẩn bị trước, Trương Dịch thẳng thắn trả lời. Bán linh kiện cho đối thủ không phải vấn đề, nhưng giá cả thì sẽ cao ngất ngưởng. Dù dùng cùng một linh kiện, di động Kỳ Tích của Trương Dịch có thể bán 3.000 đồng mỗi chiếc, trong khi Huawei có muốn bán với giá 10.000 đồng cũng không chắc bán được. Điều này tôi hiểu rõ, thương trường là vậy mà, tôi rất quen thuộc với quy luật kinh tế. Nhậm Thánh Phi cười, giọng điệu đầy chắc chắn. Ông ta hiểu rằng khi Trương Dịch nắm trong tay những công nghệ đứng đầu thế giới, thịnh thế đã trở thành độc cô cầu bại trong lĩnh vực di động. Nếu muốn tồn tại, các công ty khác chỉ có thể hợp tác. Tương lai có ra sao, phải chờ thời gian trả lời. Trừ khi các hãng khác cũng có thể tự phát triển linh kiện đạt chất lượng tương đương, nếu không, việc bị thị trường đào thải là điều tất yếu. Đây chính là quy luật của thị trường, kẻ chậm tiến sẽ bị loại bỏ, không ai có thể đi ngược lại quy luật này. Sau khi kết thúc cuộc trò chuyện với Nhậm Thánh Phi, Trương Dịch lại nhận được một cuộc gọi khác từ Lôi Tuấn, cũng với yêu cầu tương tự. Trương Dịch vẫn đồng ý và cam kết rằng nếu họ muốn, Thịnh Thế sẽ tiếp tục cung cấp linh kiện cho sản phẩm mới nhất. Hai bên đều hài lòng rời đi, nhưng ánh mắt Trương Dịch vẫn ánh lên tia sắc lạnh. Dường như, trong sâu thẳm, hắn không hề dễ dàng buông bỏ ý định nghiền nát mọi đối thủ trên con đường thống trị thị trường. Ít nhất, trên thị trường tương lai, họ vẫn có đủ năng lực để giữ vững vị trí của mình. Tô Minh Ngọc nghe lời hứa hẹn của Trương Dịch, trong lòng có chút thắc mắc. Chỉ cần chúng ta giữ chặt những độc quyền này trong tay, chẳng phải bọn họ sẽ sớm suy sụp thôi sao? Đến lúc đó, toàn bộ thị trường điện thoại trong nước sẽ là của chúng ta. Trương Dịch cười, lắc đầu. Ngốc quá, giải quyết vấn đề không nên đơn giản như thế. Nếu anh thực sự làm như vậy, em nghĩ chuyện gì sẽ xảy ra? Họ chắc chắn sẽ liên minh lại đối phó với chúng ta. Nếu chỉ là chuyện thương mại hay công nghệ thì em chẳng sợ. Nhưng vấn đề này chắc chắn sẽ kéo theo các cáo buộc độc quyền, mà như thế thì rắc rối to. Vậy nên bây giờ, hãy cứ để họ có chút không gian thở, cho họ một cơ hội.
Khi sản phẩm của chúng ta dần chiếm lĩnh thị trường, với chất lượng tốt nhất và sự vượt trội, người tiêu dùng sẽ tự dùng chân mình để chọn lựa. Lúc ấy, anh chẳng cần làm gì cả, họ sẽ tự nhiên rời khỏi cuộc chơi. Nói xong, Trương Dịch nhắm mắt lại, thong thả thả lỏng người. Thương trường giống như chiến trường, không bao giờ có chỗ cho sự nhân từ. Khi kỹ thuật của bạn kém hơn đối thủ, bạn chỉ có thể mãi ở thế yếu, hành động theo ý muốn của người khác. Dù vậy, Trương Dịch vẫn giữ sự tôn trọng nhất định dành cho Huawei và Xiaomi, hắn công nhận năng lực của họ. Nhưng khi kỳ tích phát triển đến một mức độ nhất định, quy luật thị trường tự nhiên sẽ khiến họ bị đè bẹp. Tô Minh Ngọc nghe hắn giải thích, gật đầu đồng ý. Cô hiểu rằng, tiến hành lũng đoạn công nghệ một cách ồn ào và gượng ép không phải là điều khôn ngoan. Thay vào đó, việc đẩy mạnh sự phát triển một cách chậm rãi, để đối thủ tự nhiên rời khỏi thị trường, sẽ là cách làm ôn hòa hơn nhiều. Trước hết, hãy giải quyết các vấn đề ở thị trường nước ngoài, đó mới là điều anh quan tâm nhất. Những thị trường ấy mới là nơi chúng ta cần dành nhiều tâm sức để xử lý. Thị trường nước ngoài phức tạp hơn nhiều so với thị trường nội địa. Hơn thế nữa, các chính sách bảo hộ doanh nghiệp bản địa cũng là một trở ngại lớn. Mặc dù kỳ tích có hiệu năng vượt trội, việc thâm nhập các thị trường này chắc chắn sẽ gặp phải không ít lực cản. Đây thực sự là một thách thức lớn. Tuy nhiên, Trương Dịch không mấy bận tâm. Với chất lượng của dòng điện thoại này, hắn tin chắc người tiêu dùng sẽ lựa chọn nó, giống như cách mà Apple từng thống trị tại thị trường nội địa vài năm trước. Ngay cả khi có sự nâng đỡ mạnh mẽ từ chính phủ dành cho các thương hiệu nội địa, doanh số của các hãng khác cũng chẳng thể sánh được với Apple. Quả nhiên, muốn trở thành một tập đoàn toàn cầu, vấn đề phải suy nghĩ cũng nhiều hơn hẳn, đúng là khiến người ta đau đầu. Trương Dịch xoa trán, lộ rõ vẻ mệt mỏi. Trước đây, khi chỉ kinh doanh trong nước, hắn cảm thấy mọi thứ vẫn nằm trong tầm tay. Nhưng khi bước ra thị trường quốc tế, quy mô lớn hơn gấp hàng chục lần, những thứ cần suy nghĩ cũng phức tạp hơn rất nhiều. Tô Minh Ngọc ôm chặt lấy hắn, khuôn mặt rạng rỡ, yên tâm đi, có em ở đây mà. Em sinh ra là để giúp anh đưa sự nghiệp này trở thành số một thế giới. Trương Dịch trong lòng không khỏi cảm động. Đúng là may mắn khi có một người bạn đời xuất chúng và trung thành như vậy, sẵn sàng vì hắn mà nỗ lực hết mình. Đúng lúc này, cánh cửa phòng nghỉ bỗng vang lên tiếng gõ. Trương Tổng, có khách muốn gặp anh. Trương Dịch không thèm ngẩng đầu, nói, chẳng phải tôi đã bảo rồi sao? Có vấn đề gì cứ để La Tổng xử lý. Hắn vốn không thích trực tiếp bàn chuyện kinh doanh, những việc nhỏ nhặt như vậy đều giao cho cấp dưới lo liệu. Nhưng mà La Tổng đang ở trên sân khấu, nói mãi 1 tiếng đồng hồ rồi vẫn chưa xong. Giọng nói ngoài cửa mang theo chút bất lực. Trương Dịch trợn tròn mắt, đầy bất mãn. Giỏi thật đấy, bảo anh ta lên nói chuyện nửa tiếng thôi, hóa ra anh ta định biến thành buổi biểu diễn cá nhân à. Lúc này, La Dũng Hạo đang hăng say thuyết trình trên sân khấu. Có vẻ như ông ta muốn dùng cơ hội này để xóa đi ký ức 10 năm trước khi ông ta thất bại trong việc phát triển điện thoại di động. Ông kể câu chuyện từ thời còn đi học, từng chút một chia sẻ, kéo dài đến tận giờ mà vẫn chưa nói xong về việc sáng lập công ty búa rìu. May mắn thay, khán giả hôm nay đều rất hứng thú. Hơn nữa, La Dũng Hạo thực sự có tài diễn thuyết, khiến không khí luôn náo nhiệt và không ai ném gạch đá vào mặt ông ta cả. Tô Minh Ngọc nhẹ nhàng nói, hay để em đi gặp họ thử xem sao. Thôi đi, nếu có thể vào tận hậu trường, chắc chắn họ không phải là những nhân vật tầm thường. Trương Dịch từ từ ngồi dậy từ chỗ gối đầu lên chân Minh Ngọc, hỏi, ai đến vậy? Nhân viên ngoài cửa trả lời, là thư ký riêng của Lý Kiện Hy, con trai chủ tịch tập đoàn Samsung, và Đái Sâm, chủ tịch OV. Nghe hai cái tên này, Trương Dịch và Tô Minh Ngọc nhìn nhau, trong mắt họ ánh lên vẻ giễu cợt đầy ý tứ. Hóa ra là họ à, thú vị thật, em nghĩ anh có nên gặp họ không? Trương Dịch mỉm cười hỏi Minh Ngọc, tay vuốt nhẹ khuôn mặt mịn màng như trứng gà bóc của cô, ánh mắt đầy suy tính. Gặp hay không gặp cũng chẳng khác biệt gì, lần này họ đến chẳng qua là tự chuốc nhục thôi. Minh Ngọc bật cười, che miệng duyên dáng, nhưng trong đôi mắt đào hoa lại toát ra vẻ lạnh lùng, châm biếm. Sự dịu dàng của cô chỉ dành riêng cho Trương Dịch. Với những đối thủ trong giới kinh doanh, Minh Ngọc luôn tàn nhẫn và không nương tay. Trước đây, khi Di động Kỳ Tích tuyên bố ra mắt sản phẩm mới, Đái Sâm từng nhiều lần ngấm ngầm phá rối, cố gắng làm dự án thất bại. Còn tập đoàn Samsung thì ngay trước ngày họp báo, dưới tình huống đã ký kết thỏa thuận, lại bất ngờ thông báo không cung cấp màn hình, đẩy công ty Kỳ Tích vào thế khó. Chỉ nhờ sự ứng biến nhanh nhạy của Trương Dịch, mọi chuyện mới được giải quyết ổn thỏa. Nếu đổi lại là một hãng điện thoại nào khác, họ đã phải hủy họp báo và trở thành trò cười trong ngành. Thôi, gặp họ một lần đi, Trương Dịch mỉm cười, ánh mắt đầy tinh quái. Có lúc, ra tay đánh kẻ đã rơi xuống nước vẫn thú vị hơn. Anh nghĩ biểu cảm của họ bây giờ chắc sẽ đặc sắc lắm. Cách đây khoảng 2 tiếng, họ có khi vẫn còn giữ tâm trạng xem kịch vui khi đến đây tham dự buổi họp báo. Người ta đã đích thân tìm đến, coi như nể mặt anh,
chẳng lẽ anh lại không gặp? Trương Dịch nở nụ cười xấu xa, quay sang nhân viên ngoài cửa, mời họ vào đây. Đái Sâm và Lý Kiện Hy bước vào hậu trường, hy vọng được gặp Trương Dịch. Thật ra, người muốn gặp Trương Dịch không chỉ có họ. Rất nhiều người, từ các phóng viên truyền hình cho đến các fan hâm mộ Kỳ Tích, đều nóng lòng muốn tận mắt nhìn thấy hắn. Nhưng nhân viên làm việc rất nghiêm túc, tuân thủ theo chỉ đạo của Trương Dịch, không để ai khác vào được. Tuy nhiên, Đái Sâm và Lý Kiện Hy là những vị khách đặc biệt. Họ được mời tham dự sự kiện với tư cách khách quý, ngồi ở khu vực VIP. Với những nhân vật như vậy, công ty vẫn phải dành sự tôn trọng nhất định, cho họ chờ bên ngoài và thông báo với Trương Dịch. Lúc này, cả Đái Sâm và Lý Kiện Hy đều có những suy nghĩ phức tạp trong lòng. Ban đầu, Đái Sâm vì ghen ghét mà công khai lên mạng chỉ trích Trương Dịch, phản đối việc hắn tiến vào lĩnh vực điện thoại di động. Sau đó, ông ta thậm chí còn trở mặt với Trương Dịch, sử dụng nhiều chiêu trò bôi xấu thương hiệu Kỳ Tích. Không chỉ vậy, ông ta còn tìm cách ngăn chặn Trương Dịch mua linh kiện lắp ráp từ các nhà máy lớn. Nhưng điều mà Đái Sâm không ngờ đến là Trương Dịch đã xoay sở như một phép màu, vượt qua mọi khó khăn để hoàn tất sự kiện ra mắt sản phẩm một cách hoàn hảo đến không ngờ. Hiện tại, với cấu hình, tính năng và giá thành của Kỳ Tích, chỉ cần tung ra thị trường, bất cứ sản phẩm nào của các thương hiệu khác cũng sẽ bị lép vế. Đối với những tập đoàn lớn như Apple hay Samsung, họ vẫn còn may mắn vì là các công ty nước ngoài. Kỳ Tích muốn xuất khẩu phải mất thời gian phê duyệt và đối mặt với nhiều hạn chế. Nhưng đối với thương hiệu nội địa như OV, họ sẽ phải đối diện trực tiếp với sức ép từ Kỳ Tích. Đến lúc đó, với chất lượng và giá cả vượt trội, Đái Sâm không biết lấy gì để cạnh tranh với Trương Dịch. Nếu Trương Dịch không nương tay, doanh số của OV năm nay không chỉ giảm một nửa mà có thể còn không đạt nổi 1/10 doanh số năm ngoái. Rốt cuộc, điện thoại Kỳ Tích vừa rẻ lại vừa tốt đến mức không thể tin được. Ai mà không muốn bỏ ra một số tiền hợp lý để sở hữu một chiếc điện thoại nổi tiếng toàn cầu với tính năng vượt trội. Không còn cách nào khác, Đái Sâm buộc phải đến tìm Trương Dịch. Ông ta mong Trương Dịch sẽ đồng ý lùi ngày ra mắt sản phẩm thêm 1 đến 2 năm để các thương hiệu trong nước có thêm thời gian lấy lại hơi thở. Hoặc ít nhất, hắn có thể bán cho họ một số linh kiện lắp ráp chủ chốt. Với khả năng marketing của OV, họ có thể vẫn giữ được một chút không gian trên thị trường tiêu dùng. Trong khi đó, Lý Kiện Hy, đại diện của Samsung, cũng rơi vào trạng thái vô cùng lo lắng. Hắn ta vừa nhận được lệnh từ cha mình, ông Lý Thành Húc, rằng dù có phải quỳ xuống tại chỗ, cũng phải xin được sự tha thứ của Trương Dịch. Samsung hiện đang đứng trước nguy cơ sống còn. Mặc dù tập đoàn này khổng lồ và là niềm tự hào của Hàn Quốc, nhưng trên thị trường quốc tế, sản phẩm nổi bật nhất của họ vẫn chỉ là màn hình điện thoại. Việc kinh doanh điện thoại di động gặp vấn đề vẫn còn có thể chịu được, bởi trước đây các hãng điện thoại trên thế giới đều mua màn hình từ họ. Nhưng giờ đây, mọi thứ đã thay đổi. Kỳ Tích đã ra mắt loại màn hình mới với thông số vượt trội hơn hẳn so với sản phẩm mới nhất của Samsung. Nếu Kỳ Tích tham gia vào thị trường màn hình, đó sẽ là một đòn chí mạng với Samsung. Vì thế, hôm nay, Lý Kiện Hy phải bằng mọi cách cầu xin Trương Dịch không tham gia vào lĩnh vực này. Hai người, với tâm trạng nặng nề, chờ đợi sự tiếp kiến của Trương Dịch. Một lát sau, một nữ nhân viên tóc đuôi ngựa bước ra, lễ phép nói, hai vị, Trương Tổng đã đồng ý gặp, xin mời đi theo tôi. Nghe vậy, cả hai thở phào nhẹ nhõm và vội vàng bước theo. Vào đến hậu trường, họ được dẫn đến phòng nghỉ của Trương Dịch. Lúc này, Trương Dịch đang ngồi trên ghế sofa, tay cầm ly trà sữa, tay kia thưởng thức trái cây nhập khẩu từ rừng nhiệt đới. Vừa bước vào, cả hai lập tức khom người chào. Đái Sâm chỉ cúi nhẹ 30 độ, nhưng Lý Kiện Hy lại cúi hẳn 90 độ, một nghi thức thể hiện sự kính trọng của người Hàn Quốc. Trương Tổng, lâu rồi không gặp, Đái Sâm cố giữ giọng nhẹ nhàng chào hỏi. Trong khi đó, Lý Kiện Hy thể hiện thái độ vô cùng trang trọng, Trương Tổng, chào ngài. Tôi là Lý Kiện Hy, đại diện của tập đoàn Samsung. Chủ tịch Lý Thành Húc là cha tôi xin gửi lời kính chào đến ngài. Đái Sâm không khỏi cảm thấy khó chịu, thái độ long trọng của Lý Kiện Hy khiến ông ta trông như không đủ lịch sự. Đáng ghét, mấy người Hàn Quốc này, Đái Sâm lầm bầm trong lòng. Ông ta hiểu rõ, ở Hàn Quốc và Nhật Bản, người ta rất chú trọng lễ nghi. Nhưng thật ra, những truyền thống này đều bắt nguồn từ Hoa Hạ, chỉ là họ đã bảo tồn rất tốt các nghi thức đó. Điều này không có nghĩa là họ tốt đẹp hơn, mà chỉ đơn giản là họ thích chú trọng hình thức bên ngoài. Những con người ấy bề ngoài có thể rất lịch sự, nhưng ai mà biết trong lòng họ đang nghĩ gì. Trương Dịch nhìn một cảnh tượng trước mắt, gật đầu nhàn nhạt. Đến rồi à, ngồi xuống đi. Lý Kiện Hy, thiếu gia nhà họ Lý, đúng không? Đẹp trai lịch lãm quá. Trương Dịch cười, hướng về phía Lý Kiện Hy. Phải thừa nhận, Lý Kiện Hy có ngoại hình rất ấn tượng. Làn da hắn ta trắng mịn không thua gì phụ nữ, có lẽ là kết quả của vài lần giao kéo, một truyền thống rất phổ biến ở Hàn Quốc. Lý Kiện Hy hơi bất ngờ, khẽ ngồi xuống ghế sofa bên cạnh. Trương Tổng quá khen. Trong mắt tôi, ngài mới là người anh tuấn phi thường,
có thể nói là Hoa Mỹ Nam số 1 thế giới. Lời tán dương của Lý Kiện Hy suýt chút nữa khiến Trương Dịch phun luôn miếng trái cây đang ăn trong miệng. Ha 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 ha, Lý công tử thật biết cách nói chuyện, tôi thích. Trương Dịch cười lớn. Tô Minh Ngọc đang ngồi bên cạnh, khẽ mỉm cười, nhẹ nhàng nhắc nhở, ở đó, người ta là vậy mà. Khi cần nhờ cậy ai, họ luôn không tiếc lời khen ngợi. Trương Dịch đáp lời, nhưng tôi thấy cậu ấy nói đúng mà. Chẳng lẽ anh không phải là Mỹ Nam Hoa Quốc số 1 thế giới sao? Hắn trêu đùa, vừa nói vừa đưa tay vuốt mặt. Tô Minh Ngọc bật cười, anh đúng là người đàn ông anh tuấn nhất thế giới. Nhưng Hoa Mỹ Nam thì thôi đi, đất nước này giờ không ưa kiểu hình tượng nương tính đâu. Cũng đúng, tôi là kiểu đàn ông cứng rắn, mạnh mẽ. Trương Dịch vừa nói vừa đưa tay đặt lên đôi chân thon thả của Minh Ngọc, cười hì hì. Khuôn mặt xinh đẹp của Tô Minh Ngọc thoáng đỏ lên. Không ngờ Trương Dịch lại ngang nhiên nói những lời đùa cợt như vậy trước mặt người khác. Nhưng kỳ lạ thay, cô không cảm thấy ghét mà ngược lại, còn có chút thích thú. Đái Sâm ho khan một tiếng, giả vờ như không nghe thấy. Lý Kiện Hy tiếp tục vỗ tay tán thưởng, Trương tổng quả thật là một người có cá tính, tôi vô cùng ngưỡng mộ. Trương Dịch cuối cùng cũng hiểu tại sao tập đoàn Samsung lại cử cậu thái tử này đến. Kỹ năng nịnh bợ của hắn ta đúng là đỉnh cao, lại thêm một khuôn mặt dày không đối thủ. Được rồi, hai vị hôm nay đến đây là vì chuyện gì? Trương Dịch mỉm cười, thẳng thắn hỏi. Hắn muốn xem hai đối thủ thương mại từng chơi xấu mình giờ sẽ cầu xin tha thứ thế nào. Đái Sâm và Lý Kiện Hy nhìn nhau, cuối cùng Lý Kiện Hy nhã nhặn nhường quyền lên tiếng trước cho Đái Sâm, vì hắn ta chỉ là người đại diện cho cha mình đến nói chuyện. Đái Sâm bắt đầu, vậy tôi xin phép nói trước. Trước tiên, tôi muốn chúc mừng các anh đã tổ chức buổi họp báo ra mắt di động kỳ tích thành công rực rỡ. Giờ đây, cả thế giới đều biết rằng Hoa Hạ đã sản xuất ra một chiếc điện thoại đẳng cấp hàng đầu thế giới. Từ nay, mấy chiếc điện thoại táo khuyết hay gì đó chắc phải nhường bước. Là một hãng điện thoại nội địa, tôi cảm thấy rất vinh dự. Đái Sâm bắt đầu bằng những lời nịnh bợ, khiến không khí bớt phần căng thẳng. Trương Dịch chỉ gật đầu nhạt, thật ra cũng không có gì ghê gớm, chỉ là một chiếc điện thoại thôi mà. Tôi còn làm được thuốc trị ung thư và chip máy in, chẳng lẽ lại không làm được một chiếc điện thoại nhỏ bé. Hắn nhìn thẳng vào Đái Sâm, mỉm cười, chẳng lẽ thực sự có người nghĩ rằng nếu không ai cung cấp linh kiện cho tôi thì tôi sẽ không làm ra được điện thoại, không thể nào. Sắc mặt Đái Sâm thoáng cứng lại, lời nói của Trương Dịch như muốn ám chỉ ông ta. Nhưng, là một doanh nhân lão luyện, Đái Sâm nhanh chóng lấy lại nụ cười và giải thích. Chắc hẳn đây là hiểu lầm thôi, thật ra, chúng tôi quyết định tăng sản lượng vào quý 4, nên việc mua sắm linh kiện bị giới hạn phần nào. Ngài biết đấy, quý 4 luôn là thời điểm tiêu thụ điện thoại cao nhất. Người ta sắm điện thoại mới để về quê ăn Tết, vừa để khoe với họ hàng, vừa thể hiện đẳng cấp của mình. Hoặc là những học sinh vừa nhận được tiền mừng tuổi, liền muốn tự mua một chiếc điện thoại di động cho riêng mình. Trương Dịch vừa ăn trái cây vừa mỉm cười, lặng lẽ lắng nghe Đái Sâm trình bày. Thật sao, tăng sản lượng là cần thiết đến vậy à? Ý tưởng này không tồi chút nào. Không hiểu sao, tôi cảm thấy điều anh nói rất có lý, thật sự tin được đấy. Chỉ có điều, tôi hơi lo rằng sản lượng lớn như vậy liệu có kết thúc trong tay chính các anh không? Tôi không nhằm vào ai cả, nhưng thử nghĩ xem, từ quý tới, anh nghĩ các anh còn bán được bao nhiêu điện thoại? Trương Dịch vừa nói vừa cười nhàn nhạt, ánh mắt chằm chằm nhìn Đái Sâm đầy ẩn ý. Không cần phải nói rõ, ai cũng hiểu ý hắn. Sự xuất hiện của kỳ tích chắc chắn sẽ tạo ra một cú sốc lớn cho thị trường điện thoại di động toàn cầu, đặc biệt là thị trường nội địa. Gần như chắc chắn 3 thương hiệu lớn trong nước sẽ phải đối mặt với một trận khủng hoảng lớn, mà OV, với cấu hình thấp nhất trong 3 nhà, sẽ chịu đả kích nặng nề nhất. Đái Sâm nuốt khan, cố nén sự lo lắng, tôi biết kỳ tích đúng là một kỳ tích. Nhưng liệu anh có thể để lại một con đường sống cho chúng tôi, các nhà sản xuất điện thoại trong nước? Có thể chậm lại thời điểm ra mắt 1 năm, hoặc không, chỉ cần nửa năm thôi cũng tốt. Chậc chậc chậc. Trương Dịch lắc đầu, đưa ngón trỏ lên, không được. Sản phẩm của chúng tôi đã bắt đầu sản xuất hàng loạt, rất nhanh thôi sẽ tung ra thị trường. Anh nói đúng, quý cuối doanh số điện thoại sẽ tăng mạnh. Sao có thể bỏ lỡ thời điểm tuyệt vời này được? Đái Sâm vội nói, vậy thì xin anh giảm bớt số lượng tung ra thị trường. Rốt cuộc, sản phẩm của các anh vừa mới ra mắt, chắc cũng chưa có nhiều hàng tồn kho đúng không? Chỉ cần có thêm chút thời gian, ông ta vẫn có thể bán được thêm ít nhiều. Tôi chưa bao giờ làm gì mà không chuẩn bị kỹ lưỡng. Anh không cần lo về hàng tồn kho, chúng tôi đã dự trữ hoàn toàn đầy đủ. Trương Dịch cười nhạt, giọng điệu thản nhiên. Nghe thế, tim Đái Sâm như chịu nặng. Vậy, coi như tôi cầu xin anh, nếu sản phẩm của anh ra mắt ngay lúc này, không chỉ OV chúng tôi, mà cả Huawei và Xiaomi đều sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Thế thì có vẻ không hay lắm, đúng không? Giọng Đái Sâm hạ thấp, như muốn nhắc nhở Trương Dịch rằng nếu cùng lúc chọc giận cả 3 công ty lớn trong nước,
hắn sẽ phải đối mặt với áp lực từ ba phía. Dù gì, sức mạnh tổng hợp của ba công ty này, cả về mặt tài chính lẫn các mối quan hệ, cũng không phải thứ dễ xem thường, ngay cả với Thịnh Thế tập đoàn. Hơn nữa, ở Hoa Hạ, các mối quan hệ và sự nể mặt vẫn đóng vai trò rất quan trọng. Nếu Trương Dịch thực sự cắt đứt con đường sống của cả ba công ty, họ chắc chắn sẽ quay lại đối đầu hắn. Nghe lời nói mang hàm ý uy hiếp, Trương Dịch bật cười lạnh. Anh yên tâm, trước khi anh đến đây, tôi đã nói chuyện với cả Huawei và Xiaomi rồi. Sau này, chúng tôi sẽ hợp tác chiến lược với nhau. Các sản phẩm của Kỳ Tích thậm chí còn có thể được bán thông qua họ. Và ở một số khía cạnh, tôi vẫn để lại cho họ con đường sống. Hắn nhún vai, vẻ mặt vô tội, tôi chỉ đơn giản là muốn OV của các anh biến mất. Nghe vậy, Đái Sâm không khỏi rùng mình. Trương Dịch tiếp tục, giọng điệu vẫn bình thản, nhưng điều này cũng không hoàn toàn là lỗi của tôi. Huawei có hệ thống của riêng họ, tự nghiên cứu và phát triển công nghệ. Xiaomi đang tích cực mở rộng hệ sinh thái của họ. Còn các anh, ngoài việc thuê các ngôi sao thần tượng để quảng bá và bán những chiếc điện thoại cấu hình rác với giá cao, các anh còn làm được gì? Kết thúc câu nói, Trương Dịch nhấp một ngụm trà sữa, nở một nụ cười nhàn nhạt. Các anh tồn tại thật sự là dư thừa, chẳng mang lại bất kỳ lợi ích nào cho người tiêu dùng. Vậy nên, tốt nhất là nhanh chóng đóng cửa đi. Lời của Trương Dịch khiến Đái Sâm đỏ bừng mặt. Nếu không phải từng tận mắt chứng kiến cách Trương Dịch đối xử với Dương Quốc Khánh, ông ta có lẽ không dám tin Trương Dịch lại có thể thẳng thừng và tàn nhẫn đến mức này, không chút nể nang mà hạ thấp đối thủ ngay trước mặt. Đái Sâm bất ngờ đứng phát dậy, chỉ tay về phía Trương Dịch, lớn tiếng, Trương Dịch, anh đừng quá ngạo mạn. OV của chúng tôi đã có nội lực hàng chục năm, không chỉ dựa vào mỗi ngành di động. Chúng tôi từng làm máy học, từng làm đài radio, và giờ là điện thoại di động, việc nào cũng kiếm được tiền. Nếu anh nghĩ rằng có thể dễ dàng lật đổ chúng tôi, thì anh nhầm to rồi. Điện thoại các anh có tốt đến đâu, cũng không bán chạy hơn chúng tôi là bao. Cứ chờ xem, tôi không cần anh phải thương hại. Nhận ra mình và Trương Dịch không thể nói chuyện thêm, Đái Sâm giận dữ đẩy cửa rời khỏi phòng nghỉ. Tô Minh Ngọc cau mày, khẽ nói với Trương Dịch, có cần cắt đường tiêu thụ của họ trên Taobao không? Taobao là sàn thương mại điện tử lớn nhất cả nước. Nếu OV bị cấm bán hàng trên nền tảng này, doanh số của họ chắc chắn sẽ chịu ảnh hưởng nặng nề. Trương Dịch lắc đầu, bình thản đáp, không cần, hạ giá sản phẩm của họ mà không có lý do sẽ chỉ tạo cơ hội để người khác vin vào. Anh không muốn bị gắn mác lũng đoạn thị trường. Càng có quyền lực, Trương Dịch lại càng thận trọng. Hắn hiểu rõ, những thế lực còn đủ khả năng đối đầu với mình hiện nay không còn nhiều. Khi Đái Sâm rời đi, trong phòng chỉ còn lại Lý Kiện Hy, thái tử của tập đoàn Samsung. Hắn ta bỗng cảm thấy căng thẳng hơn bao giờ hết. Ngay cả Đái Sâm, đồng hương với Trương Dịch, còn bị từ chối thẳng thừng, không chút giữ thể diện. Vậy thì hắn ta, một người ngoại quốc, liệu có được đối xử tốt hơn? Suy nghĩ này khiến Lý Kiện Hy vội vã đứng lên, cúi gập người một góc 90 độ, nói bằng giọng đầy khiêm tốn, thật sự xin lỗi, Trương Tổng. Lần này, mọi chuyện đều do Đái Sâm gây ra. Chúng tôi hoàn toàn không cố ý làm ảnh hưởng đến mối hợp tác với công ty của ngài. Nhìn vẻ khúm núm của vị thái tử tập đoàn Samsung, Trương Dịch nở một nụ cười lãnh đạm. Nếu hắn dễ dàng bị sự giả tạo này làm cho cảm động, hắn đã không xứng đáng làm tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế. Hắn đã từng tiếp xúc với không ít người Hàn Quốc và Nhật Bản. Những quốc gia này từng học hỏi rất nhiều văn hóa và tri thức từ Hoa Hạ, nhưng sâu bên trong, họ vẫn luôn mang mặc cảm tự ti vì xuất thân của mình. Họ thường bắt chước văn hóa Hoa Hạ, nhưng Hoa Hạ có bề dày truyền thống 5.000 năm, tập trung vào sự thống nhất giữa nội tâm và ngoại hình. Một người không chỉ cần có lễ nghĩa bên ngoài mà còn phải giữ được lòng thiện lương bên trong. Ngược lại, ở những nơi này, lễ nghĩa chỉ được thể hiện ở bề ngoài, còn bên trong lại đầy toan tính. Nếu không phải lần này dự án mới của Thịnh Thế chạm tới lợi ích cốt lõi của tập đoàn Samsung, những kẻ kiêu ngạo này chắc chắn sẽ không bao giờ hạ mình như vậy trước mặt hắn. Rốt cuộc, họ nổi tiếng với sự tự cao, thể hiện ngay cả trong cách đặt tên quốc gia khi thêm chữ đại ở đầu. Những người không có gì trong tay lại càng thích phô trương, nhưng thực chất, hành vi đó chỉ làm họ trông đáng thương hơn. Trước dáng vẻ cúi đầu khom lưng của Lý Kiện Hy, Trương Dịch chỉ nhàn nhạt hỏi, bây giờ các anh đến xin lỗi, không thấy là đã quá muộn rồi sao? Ý của câu nói rất rõ ràng, khi trước, lúc Thịnh Thế tìm kiếm sự hợp tác để mua màn hình, tập đoàn Samsung đã lạnh nhạt, chơi trò né tránh. Còn bây giờ, khi Thịnh Thế tự phát triển thành công và có nguy cơ cướp mất thị phần của họ, họ lại vội vàng đến đây xin lỗi. Có phải họ nghĩ Trương Dịch dễ dàng bỏ qua như vậy? Lý Kiện Hy không giấu nổi sự căng thẳng hiện rõ trên khuôn mặt mình. Trương Tổng, chuyện này thật sự không phải như ngài nghĩ. Chúng tôi không hề có ý đối đầu với công ty của ngài. Chỉ là, ngay thời điểm đó, tập đoàn OV đã mua hết toàn bộ số màn hình tồn kho từ chúng tôi. Vì vậy, mới dẫn đến tình huống hiện tại. Rốt cuộc, OV là khách hàng lớn nhất của chúng tôi,
và chúng tôi không muốn xảy ra mâu thuẫn với họ. Lý Kiện Hy cố gắng giải thích, phơi bày mọi chuyện để gỡ rối cho tập đoàn Samsung, như thể họ là những người vô tội. Trương Dịch khẽ cười lạnh. Ồ, OV là khách hàng lớn nhất của các anh à? Thế nên các anh đã quyết định giao toàn bộ số màn hình mà lẽ ra phải thuộc về công ty tôi cho họ. Nghe rất hợp lý, đến mức tôi cũng thấy các anh chẳng làm gì sai cả. Nghe giọng điệu của Trương Dịch, trái tim Lý Kiện Hy như thắt lại. Dù sao, hắn ta cũng là người thừa kế của tập đoàn Samsung, đâu thể không nhận ra sự mỉa mai ẩn ý trong lời nói. Nhưng trong tình thế hiện tại, hắn không có lựa chọn nào khác. Ai có thể ngờ rằng, Samsung, một tập đoàn vô địch trong lĩnh vực sản xuất màn hình, lại gặp phải trở ngại lớn như vậy ngay trên sân nhà. Không ai đoán trước được rằng Trương Dịch, chỉ trong một khoảng thời gian ngắn, đã ra mắt sản phẩm màn hình vượt trội đến mức khiến họ lao đao. Thành thật xin lỗi, đây hoàn toàn là lỗi của chúng tôi, xin ngài hãy tha thứ. Từ giờ trở đi, chúng tôi cam kết ưu tiên cung cấp màn hình cho tập đoàn Thịnh Thế. Chỉ mong ngài có thể giơ cao đánh khẽ, bỏ qua việc tham gia vào lĩnh vực màn hình này. Rốt cuộc, đối với tập đoàn lớn như ngài, màn hình chẳng qua cũng chỉ là một mảng kinh doanh nhỏ. Nói xong, Lý Kiện Hy quỳ xuống trước mặt Trương Dịch, hai tay đặt trên sàn, trán chạm đất. Đây là nghi lễ xin lỗi cao nhất trong văn hóa Hàn Quốc. Tô Minh Ngọc đứng bên, lạnh lùng lên tiếng. Ai nói màn hình là một mảng kinh doanh nhỏ? Tôi nhớ không lầm thì mỗi năm, Samsung thu về hơn 5 tỷ đô la Mỹ lợi nhuận từ màn hình. Đây chẳng phải là một món lợi khổng lồ sao? Giờ chúng tôi có đủ năng lực để tham gia, tại sao lại không ăn miếng bánh béo bở này? Anh nói xem, có đúng không? Trương Dịch và Tô Minh Ngọc đều cảm thấy thật buồn cười. Trước mặt họ là một người cố tỏ ra yếu thế, nhưng lại dùng những lý lẽ chẳng thuyết phục chút nào. Một công ty mỗi năm kiếm được hàng tỷ đô từ màn hình, giờ lại dám nói đó là mảng kinh doanh không đáng kể để thuyết phục họ từ bỏ. Rốt cuộc, là họ quá ngây ngô, hay nghĩ rằng Trương Dịch và những người khác đều là kẻ ngốc? Trương Dịch phất tay, lạnh lùng nói, tôi thấy anh đến đây mà chẳng hề có chút thành ý nào. Nếu vậy, chúng ta không còn gì để nói nữa, mời anh về cho. Lời nói của hắn kèm theo thái độ tiễn khách rõ ràng. Lý Kiện Hy lập tức hoảng hốt, hắn hiểu rằng lần này, cha hắn Lý Thành Húc đã ra lệnh rõ ràng rằng phải thuyết phục được Trương Dịch, ít nhất là đưa vấn đề này vào bàn đàm phán. Hiện tại, hoạt động kinh doanh điện thoại di động của tập đoàn Samsung đã chịu tổn thất nặng nề từ khi Kỳ Tích ra mắt. Mảng chip, vốn là niềm tự hào của họ, cũng bị Thịnh Thế vượt mặt hoàn toàn. Trên thế giới này, chẳng còn nhà sản xuất chip nào dám tuyên bố sản phẩm của mình tốt hơn của Thịnh Thế. Xét cho cùng, Thịnh Thế chính là tổ tiên trong ngành sản xuất chip. Nếu ngay cả lĩnh vực cốt lõi như màn hình cũng bị đánh gục, thì tập đoàn Samsung xem như đã đến hồi kết. Thành thật xin lỗi, nếu những lời tôi vừa nói khiến ngài không hài lòng, tôi xin rút lại ngay tại đây. Mong ngài có thể cân nhắc lại, việc này vẫn có thể thương lượng được. Chỉ cần ngài đồng ý để chúng tôi có một chút không gian trên thị trường màn hình, chúng tôi sẵn sàng trả mức giá khiến ngài hài lòng. Nghe Lý Kiện Hy nói xong, Trương Dịch thực sự suy nghĩ một chút. Lý do là hắn không quá hứng thú với việc kinh doanh màn hình. Đúng là việc này có thể kiếm ra tiền, nhưng sản xuất linh kiện để cung cấp cho người khác không mang lại giá trị gia tăng hoặc tiềm năng mở rộng các ngành kinh doanh khác. Điều Trương Dịch đang muốn xây dựng là một hệ sinh thái hoàn chỉnh, độc lập cho chính mình. Ngay cả mảng kinh doanh điện thoại di động cũng chỉ là một bước đệm, không phải mục tiêu cuối cùng của hắn. Lý Kiện Hy, anh nghĩ các anh có thể đưa ra mức giá như thế nào để khiến tôi từ bỏ thị trường màn hình đây? Trương Dịch mỉm cười, nhìn xuống người đang quỳ trước mặt mình, tay cầm ly nước lắc nhẹ. Phải biết rằng, chỉ cần dựa vào tính năng của sản phẩm chúng tôi hiện tại, nếu tôi thực sự bước vào thị trường này, chiếm 80% thị phần của các anh không khác gì chuyện trở bàn tay. Lời nói của Trương Dịch khiến Lý Kiện Hy như tìm được chút hy vọng. Trương Dịch không bảo hắn ta cắt đi ngay lập tức, nghĩa là vẫn còn cơ hội để thương lượng. Doanh nghiệp của ngài nên tập trung vào những lĩnh vực cao cấp hơn để kiếm lợi nhuận lớn hơn. Mảng sản xuất màn hình như thế này, hãy để chúng tôi lo liệu. Chỉ cần ngài đồng ý không tham gia vào thị trường màn hình, chúng tôi cam kết sẽ cung cấp màn hình với giá tốt nhất, đáp ứng đầy đủ nhu cầu của công ty ngài. Ngoài ra, chúng tôi còn sẵn sàng đưa ra những khoản bồi thường khác. Xin ngài yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ đưa ra một điều kiện khiến ngài không thể từ chối. Lý Kiện Hy nói với giọng điệu cực kỳ hạ mình, bởi hiện tại tập đoàn Samsung của hắn ta đang rơi vào tình thế vô cùng khó khăn. Sự xuất hiện của Trương Dịch đã khiến việc kinh doanh của tập đoàn ngày càng trở nên chật vật trong những năm gần đây. Trước kia, ảnh hưởng của Trương Dịch chỉ giới hạn ở mảng chất bán dẫn của họ. Nhưng giờ đây, với sự ra mắt của di động Kỳ Tích, hắn không chỉ nhắm đến một mà là cả hai lĩnh vực kinh doanh chủ lực của tập đoàn Samsung. Trương Dịch nhìn Lý Kiện Hy đang đứng trước mặt, cảm giác rằng sau một hồi trò chuyện, hắn đã hiểu rõ thái độ của tập đoàn Samsung. Họ thật sự hoảng loạn, sẵn sàng làm bất cứ điều gì để đổi lấy sự tha thứ của hắn. Tuy nhiên,
Đừng nghĩ rằng Trương Dịch sẽ hoàn toàn tin tưởng họ. Những kẻ như thế, ai nấy đều âm hiểm hơn cả. Nếu hắn mềm lòng mà đáp ứng yêu cầu của họ, chắc chắn khi cơ hội đến, họ sẽ không ngần ngại quay lại cắn ngược hắn. Nhìn Lý Kiện Hy, gương mặt đầy vẻ chân thành xen lẫn hèn mọn, Trương Dịch chỉ thấy buồn cười. Đây là người đàn ông có địa vị cao tại Hàn Quốc, một hoàng thái tử của tập đoàn Samsung. Dù bên ngoài thể hiện như vậy, Trương Dịch biết rằng nội tâm hắn ta vẫn tràn ngập thù hận. Đơn giản là vì hắn đã từng bắt hắn ta quỳ gối. Đúng, dù đó là hành động do chính hắn ta tự nguyện. Lý Kiện Hy, tôi hỏi anh một câu. Trương Dịch thản nhiên lên tiếng. Lý Kiện Hy lập tức đáp, mời Trương tổng cứ nói. Lần này anh đến đây là đại diện cho bản thân hay cho ý chí của cha anh? Trương Dịch đi thẳng vào vấn đề chính. Nếu Lý Kiện Hy tự ý đến đàm phán, thì việc gặp hắn ta hôm nay hoàn toàn không có ý nghĩa. Dù sao thì hắn cũng chỉ là một hoàng thái tử chưa nắm quyền thực sự. Trước khi cha hắn, Lý Thành Húc, rời khỏi vị trí chủ tịch, quyền lực của hắn ta vẫn rất hạn chế. Lý Kiện Hy nuốt nước bọt, cẩn thận trả lời, tôi đến đây theo ý chí của chủ tịch. Hệ thống xã hội và quy củ công ty ở Hàn Quốc rất nghiêm ngặt, đến mức ngay cả cha con cũng phải dùng chức danh để gọi nhau. Chuyện này quả thực khá buồn cười, nhưng lại là thực tế. Trương Dịch khẽ gật đầu, vậy tốt, anh nhớ kỹ lời tôi nói bây giờ. Về mảng màn hình này, tôi có thể làm, mà cũng có thể không làm. Nhưng nếu đã bỏ ra một khoản tiền lớn như vậy mà không kiếm được lợi nhuận, thì các người cũng phải bồi thường cho tôi một phần. Nghe đến đây, Lý Kiện Hy thở phào nhẹ nhõm, xin Trương tổng cứ nói. Thứ nhất, công ty tôi vẫn sẽ sản xuất màn hình. Nhưng anh yên tâm, tôi chỉ sử dụng nội bộ hoặc cung cấp cho một vài nhà máy trong nước. Thứ hai, thị trường quốc tế tôi có thể để lại cho các người. Tuy nhiên, với điều kiện tập đoàn Samsung phải mở cửa hoàn toàn cho thịnh thế ở thị trường Hàn Quốc. Khi chúng tôi tiến vào, các người không được phép gây bất cứ trở ngại nào. Với Trương Dịch, không có gì quý giá hơn việc mở rộng thị trường của cả một quốc gia. Hắn muốn đưa hoạt động kinh doanh của mình lan tỏa ra toàn thế giới. Dù Hàn Quốc là một đất nước nhỏ, nhưng lại rất phát triển và là một thị trường tiềm năng đáng để khai thác. Lý do hắn phải thương thảo với tập đoàn Samsung cũng rất rõ ràng. Ở Hàn Quốc, những tài phiệt mới thực sự là người nắm quyền. Đặc biệt, tập đoàn Samsung chiếm tới 25% GDP của cả quốc gia, đúng là một doanh nghiệp quốc dân thực sự. Với sức ảnh hưởng khổng lồ đó, không có sự đồng thuận của họ, thịnh thế sẽ rất khó khăn khi bước chân vào Hàn Quốc. Điều kiện mà Trương Dịch đưa ra là một bài toán buộc tập đoàn Samsung phải lựa chọn hoặc là chấp nhận mở cửa thị trường để thịnh thế có thể mang các sản phẩm của mình như đồ gia dụng, mỹ phẩm và thiết bị di động vào phát triển, hoặc là đối đầu với một đối thủ đáng gờm. Hoặc là họ phải chấp nhận để tập đoàn thịnh thế tiến vào thị trường Hàn Quốc, hoặc phải đối mặt với việc thịnh thế đẩy mạnh tấn công vào 3 lĩnh vực di động, chất bán dẫn và màn hình trên thị trường quốc tế. Lý Kiện Hy nghe đến đây, trán đã ướt đẫm mồ hôi. Vì dù cân nhắc theo cách nào, cả hai lựa chọn đều khiến tập đoàn Samsung chịu tổn thất nặng nề. Nếu đồng ý, thị trường Hàn Quốc rất có khả năng sẽ xuất hiện một công ty đa quốc gia đủ sức cạnh tranh với Samsung. Nhưng nếu từ chối, họ sẽ mất đi gần như toàn bộ thị trường quốc tế của các sản phẩm chủ lực. Anh về suy nghĩ kỹ đi, nhưng nhớ rằng, tôi không có nhiều kiên nhẫn. Các người chỉ có 3 ngày để đưa ra câu trả lời. Trương Dịch cứng rắn nói, tôi không muốn đôi co hay mặc cả. Nếu điều kiện này không được đáp ứng, tập đoàn chúng tôi sẽ lập tức đưa mảng kinh doanh màn hình ra thị trường quốc tế, cùng với mảng di động. Trương Dịch không để lại cơ hội thương lượng nào. Trong tình thế nắm thế chủ động hoàn toàn, hắn đã quá nhân nhượng khi cho họ thời gian lựa chọn. Lý Kiện Hy chỉ có thể gật đầu, tôi sẽ chuyển lời của ngài đến hội trưởng. Tạm biệt. Rời khỏi văn phòng của Trương Dịch, cả người Lý Kiện Hy đã ướt đẫm mồ hôi. Từ khi bước chân vào thương trường, đây là lần đầu tiên hắn bị người khác khiến cho căng thẳng đến mức này. Hắn ta rút khăn tay lau trán, rồi vội vã rời khỏi tòa nhà. Khi ngồi vào xe, hắn lập tức phân phó tài xế, đưa tôi ra sân bay ngay, tôi phải về Hàn Quốc. Đồng thời, hắn ta nhanh chóng gọi điện cho cha mình, hội trưởng Lý Thành Húc, để báo cáo toàn bộ nội dung cuộc đàm phán. Nghe xong, Lý Thành Húc giận tím mặt, cái gì? Hắn dám đưa ra yêu cầu như vậy sao? Quả thực là muốn tiêu diệt tận gốc tập đoàn Samsung, không đời nào, ta tuyệt đối không đồng ý. Sau một hồi chút giận, ông ta dần lấy lại bình tĩnh, hắn ta còn nói gì nữa? Hắn nói chỉ cho chúng ta 3 ngày để trả lời. Nếu chúng ta không đồng ý, hắn sẽ tung sản phẩm ra thị trường quốc tế ngay lập tức. Lý Kiện Hy cẩn thận thuật lại. Lý Thành Húc trầm ngâm hồi lâu, cuối cùng mới lên tiếng, cứ trở về trước đi, chuyện này cần được suy xét kỹ lưỡng. Dĩ nhiên, ông cực kỳ tức giận, tập đoàn Samsung đã phải mất cả thế kỷ để xây dựng đế chế kinh tế đứng đầu Hàn Quốc, nắm giữ gần như toàn bộ huyết mạch tài chính của quốc gia. Họ có thể tác động đến cả hệ thống chính trị. Dù thủ tướng hay tổng thống thay đổi, muốn ngồi yên ổn trên chiếc ghế đó, họ đều cần sự ủng hộ của gia tộc Lý. Nhưng với sự phát triển vượt bậc của thịnh thế,
Họ không thể phủ nhận rằng Trương Dịch là một mối đe dọa lớn. Nếu từ chối yêu cầu của hắn, họ cần có đủ tự tin để chống lại toàn bộ sức mạnh của thịnh thế, điều mà hiện tại họ không chắc chắn. 3 ngày sau, hạn chót mà Trương Dịch đưa ra đã đến. Phó hội trưởng tập đoàn Samsung, Từ Thành Anh, đích thân bay đến Thiên Hải, mang theo quyết định cuối cùng. Sau 3 ngày suy nghĩ cẩn trọng, họ không còn lựa chọn nào khác ngoài việc nhượng bộ Trương Dịch. Samsung hiểu rằng nếu không đồng ý, mảng kinh doanh quốc tế của họ chắc chắn sẽ bị thịnh thế đánh bại hoàn toàn. Và khi đó, ngay cả thị trường nội địa cũng không thể giữ được, bởi các đối thủ khác sẽ nhanh chóng chám vào vị trí của họ. Thỏa thuận được ký kết, lần này, tập đoàn Samsung không thể làm gì hơn ngoài việc chấp nhận yêu cầu của Trương Dịch. Tập đoàn Samsung đã chính thức bày tỏ thái độ, hoan nghênh thịnh thế bước vào thị trường Hàn Quốc để phát triển. May mắn thay, với Samsung, lĩnh vực bị ảnh hưởng nhiều nhất chỉ là mảng di động. Các lĩnh vực khác như thương mại điện tử hay giao đồ ăn không thuộc phạm vi kinh doanh của họ, nên mức độ ảnh hưởng không quá nghiêm trọng. Dù tổn thất là không thể tránh khỏi, nhưng họ tin rằng vẫn có thể kiểm soát được. Ít nhất, họ có thể tận dụng tinh thần dân tộc của người Hàn để kêu gọi người tiêu dùng tiếp tục ủng hộ sản phẩm nội địa. Trương Dịch không để lãng phí thời gian, ngay lập tức, hắn cử đội ngũ đến Hàn Quốc, triển khai mạnh mẽ hai lĩnh vực, thương mại điện tử và dịch vụ giao đồ ăn. Đối với anh, đây chỉ là bước khởi đầu cho mục tiêu đưa các ngành kinh doanh này vươn ra toàn cầu. Bước tiếp theo đã được định sẵn, tung ra dòng sản phẩm điện thoại di động. Tốc độ triển khai của Trương Dịch có thể ví như sấm rền gió cuốn. Từ lúc công bố ý định sản xuất điện thoại, tổ chức buổi họp báo giới thiệu sản phẩm mới, đến khi chính thức bán ra, toàn bộ quá trình chỉ mất chưa đầy 3 tháng. Đúng vào cuối tháng 12, sát dịp năm mới, dòng điện thoại Kỳ Tích 1 chính thức ra mắt. Điều bất ngờ nhất là ngay từ đợt đầu tiên, họ đã tung ra thị trường một khối lượng khổng lồ 100 triệu chiếc. Trong đó, 50 triệu chiếc dành cho thị trường nội địa, còn 50 triệu chiếc phân phối ra thị trường quốc tế qua nhiều kênh khác nhau. Con số 100 triệu chiếc ngay lập tức gây chấn động toàn cầu, khiến người tiêu dùng không khỏi phấn khích, còn các thương hiệu điện thoại khác thì cảm thấy đau đầu. Không thể tin nổi, họ đã chuẩn bị trong bao lâu để có thể tích trữ một lượng hàng lớn như vậy. Một quý mà họ bán ra lượng hàng ngang ngửa cả năm của chúng ta. Hai thương hiệu dẫn đầu thế giới về sản xuất điện thoại, Samsung và Apple, mỗi năm tối đa cũng chỉ sản xuất khoảng 200 triệu chiếc. Vậy mà Trương Dịch chỉ cần một lần ra mắt đã tung ra 100 triệu chiếc, thực sự khiến đối thủ không kịp trở tay. Thông thường, sản xuất hàng loạt với số lượng lớn tiềm ẩn nguy cơ tồn kho cao, dễ dẫn đến áp lực tài chính nghiêm trọng. Đó là lý do các thương hiệu lớn thường sản xuất theo từng lô để tránh tích trữ quá nhiều sản phẩm chưa bán được. Tuy nhiên, cách làm của Trương Dịch khiến mọi người phải kinh ngạc. Ai cũng nghĩ rằng hắn đang mạo hiểm một cách khó hiểu. Dựa trên mức chi phí sản xuất ước tính khoảng 7.000 tệ mỗi chiếc, theo dự đoán của giới quan sát, chỉ cần một nửa số hàng không bán được, thịnh thế sẽ đối mặt với rủi ro tài chính lên đến 35 tỷ tệ. Điều này khiến nhiều người cảm thán, sự tự tin vào sản phẩm của họ thật đáng kinh ngạc. Tuy nhiên, điều mà không ai biết là thực tế, chi phí sản xuất của Kỳ Tích 1 chỉ khoảng 2.000 tệ mỗi chiếc. Nhờ các nhà máy sản xuất tại Đại Hạ với hiệu suất cao gấp nhiều lần các nhà máy thông thường, thịnh thế không cần phải tích trữ 100 triệu chiếc thật sự. Họ chỉ cần sản xuất đủ để đáp ứng các đơn hàng và luôn trong tình trạng sẵn sàng tăng cường sản xuất khi cần thiết. Con số 100 triệu chiếc được công bố thực chất chỉ là một chiến lược tiếp thị, nhằm trấn an người tiêu dùng và ngăn chặn nạn đầu cơ tích trữ. Nếu thật sự phải sản xuất hết lượng hàng này ngay lập tức, chi phí tài chính cũng là một thách thức lớn. Những nhà sản xuất khác không hiểu rõ cách làm của thịnh thế, chỉ nghĩ rằng Trương Dịch đã phải vay một khoản lớn từ ngân hàng để giải quyết vấn đề tài chính. Tuy nhiên, chiến lược của hắn đã chứng minh hiệu quả. Chỉ trong vòng nửa tháng kể từ khi ra mắt, Kỳ Tích 1 đã bán được tới 70 triệu chiếc, một con số khiến toàn bộ ngành công nghiệp phải kinh ngạc. Kỳ Tích 1 đã hoàn toàn phá vỡ kỷ lục sản xuất trong ngành công nghiệp nội địa, thậm chí vượt gấp đôi kỷ lục trước đó. Điều này không chỉ nhờ vào chiến lược kinh doanh mà còn là kết quả của một cuộc họp báo quá đỗi ấn tượng. Một chiếc điện thoại với tính năng tương đương các sản phẩm giá trên 10.000 tệ, nhưng chỉ được bán với giá 1.999 tệ. Mức giá sát thủ này đã khiến hàng triệu người tiêu dùng phát cuồng. Ai mà không mua thì đúng là có lỗi với bản thân. Ngay khi Kỳ Tích 1 chính thức mở bán trên trang web chính thức, sản phẩm đã bị giành mua sạch chỉ trong tích tắc. Dĩ nhiên, không ít đầu cơ đã chuẩn bị sẵn sàng để tích trữ hàng loạt với mục đích bán lại giá cao. Ai cũng biết Kỳ Tích 1 khi ra mắt sẽ cháy hàng và giá bán lại sẽ dễ dàng tăng gấp 2 đến 3 lần. Tuy nhiên, Trương Dịch đã có biện pháp mạnh tay để đối phó. Kỳ Tích 1 chỉ được bán qua cửa hàng chính thức trên nền tảng của Chậu Châu Báu, với các tiêu chuẩn xét duyệt cực kỳ nghiêm ngặt, mỗi chứng minh thư và mỗi địa chỉ IP chỉ được phép mua một chiếc. Điều này đồng nghĩa với việc nếu các đầu cơ muốn tích trữ hàng loạt, họ phải chuẩn bị hàng ngàn chứng minh thư giả và một lượng thiết bị khổng lồ. Chính sách này giúp đảm bảo rằng phần lớn người tiêu dùng thật sự đều có cơ hội mua được sản phẩm. Kết quả, các đầu cơ là ó,
Nhưng những người cần điện thoại thực sự lại mua được sản phẩm mà không phải chịu cảnh bị thổi giá. Trong suốt mùa đông, Kỳ Tích 1 đã trở thành đề tài nóng nhất trong giới trẻ. Ra ngoài đường, nếu trong tay không cầm một chiếc Kỳ Tích 1, bạn sẽ bị xem là kém thời đại. Thậm chí, khi hai người gặp nhau, một người dùng điện thoại thương hiệu đắt tiền nhưng tính năng thua kém, chắc chắn sẽ bị cười nhạo vì ngốc nghếch, lắm tiền mà không biết tiêu. Kỳ Tích 1 chỉ bán với giá 1.999 tệ nhưng tính năng thì vượt xa nhiều dòng điện thoại có giá trên 10.000 tệ. Ở cả trong và ngoài nước, việc sở hữu một chiếc Kỳ Tích 1 trở thành niềm tự hào của giới trẻ. Tại nội địa, 50 triệu chiếc được bán ra khiến hầu hết người tiêu dùng đều có thể thỏa mãn nhu cầu. Nhưng ở nước ngoài, chỉ có 50 triệu chiếc được chia cho hàng loạt quốc gia, dẫn đến hiện tượng tranh giành, thậm chí tăng giá bán lại lên ngang bằng với những dòng điện thoại cao cấp nhất. Người tiêu dùng thì vui mừng, nhưng các hãng điện thoại khác thì lo lắng. Kỳ Tích 1 không chỉ chiếm lĩnh thị trường mà còn định hình lại tiêu chuẩn của ngành công nghiệp. Chiến lược của Trương Dịch được xem là một khoản đầu tư lớn với chi phí lên đến hàng tỷ tệ. Tuy nhiên, thay vì bị thua lỗ, anh lại thu lợi nhuận khổng lồ. Bởi lẽ, bất kỳ ai đã dùng qua Kỳ Tích 1 đều khó có thể quay lại sử dụng điện thoại của các thương hiệu khác. Điều này cho phép Trương Dịch mở rộng hệ sinh thái công nghệ của mình thông qua Kỳ Tích 1. Năm sau, khi Kỳ Tích 2 ra mắt, hắn dự định giảm bớt phụ thuộc vào linh kiện từ các nhà cung cấp bên ngoài, đồng thời nâng giá lên 2.999 tệ. Hàng năm, sản phẩm sẽ được nâng cấp và giá bán sẽ tăng dần. Trong vòng 2 năm, không chỉ thu hồi toàn bộ chi phí đầu tư, Trương Dịch còn có thể kiếm được khoản lợi nhuận khổng lồ không thể tưởng tượng. Khi số lượng người dùng càng ngày càng tăng, giá trị của hệ sinh thái mà hắn xây dựng sẽ càng lớn mạnh. Để minh họa, hắn từng đùa rằng nếu mỗi người trên thế giới đưa cho tôi 1 hào, tôi sẽ có ngay 600 triệu. Đây không chỉ là cách kiếm tiền lớn, mà còn là một mô hình phát triển bền vững khi sản phẩm trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày của mọi người. Cũng giống như các ngân hàng, hoặc thậm chí giống như chính phủ, sự tích hợp sâu rộng vào đời sống mới là điều đem lại lợi ích lớn lao và lâu dài nhất. Sự bùng nổ của Kỳ Tích 1 trên toàn cầu đã dẫn đến hàng loạt phản ứng dây chuyền, đặc biệt là những tác động lớn đến các ông lớn trong ngành sản xuất điện thoại. Thông thường, các nhà sản xuất lớn trên thế giới duy trì quy luật sản xuất với lượng hàng bán ra mỗi quý dao động từ 5 đến 30 triệu chiếc. Đây là con số lý tưởng để tránh nguy cơ tồn kho và đảm bảo hoạt động tài chính ổn định. Tính tổng cộng, sản lượng bán ra của toàn ngành thường không vượt quá 200 triệu chiếc mỗi quý. Nhưng Trương Dịch thì khác, ngay trong lần đầu tiên, hắn đã tung ra thị trường 100 triệu chiếc Kỳ Tích 1 với chất lượng vượt trội và mức giá chỉ 1.999 tệ. Sự kết hợp này khiến các đối thủ phải ngậm đắng nuốt cay, khi hơn nửa thị phần toàn cầu bị hắn chiếm lĩnh chỉ trong một đợt bán hàng. Người dùng Kỳ Tích 1 ca ngợi sản phẩm này hết lời, đến mức những ai chưa mua được đều tạm thời hoãn lại kế hoạch sắm điện thoại mới để chờ đợi đợt ra mắt tiếp theo. Điều này chẳng khác gì một đòn chí mạng với các hãng điện thoại còn lại. Ngay cả ba ông lớn trong nước Huawei, Xiaomi và OV cũng không lường trước được kết quả này. Mặc dù họ dự đoán Kỳ Tích 1 sẽ tạo nên áp lực lớn, nhưng khi thực tế xảy ra, họ mới nhận ra mình đã đánh giá thấp sức mạnh của Trương Dịch. 50 triệu chiếc điện thoại bán trong nước đã khiến thị phần của cả ba hãng sụt giảm nghiêm trọng, dẫn đến thua lỗ nặng nề trong quý 4. Trong khi đó, Trương Dịch lại trở thành cái tên nổi bật nhất với doanh thu và lợi nhuận khổng lồ. Đái Sâm không thể chịu đựng thêm, ông ta tìm đến Nhậm Thánh Phi của Huawei và Lôi Tuấn của Xiaomi, hy vọng có thể liên kết với họ để đối phó với Thịnh Thế và Kỳ Tích 1. Trương Dịch quá đáng thật, anh ta dùng những chiêu thức mạnh tay để chiếm lĩnh thị trường trong nước, khiến công sức cả năm của chúng ta thành công cốc. Năm nay, chúng ta phải chịu thua lỗ nặng, trong khi anh ta lại kiếm lời lớn. Đái Sâm tức giận nói, tôi đề nghị chúng ta hợp tác, gây áp lực buộc anh ta giảm lượng hàng tung ra thị trường, nếu không, chúng ta sẽ không còn đường sống. Đái Sâm, giám đốc OV nghĩ rằng Huawei và Xiaomi bị ảnh hưởng lợi ích nghiêm trọng, chắc chắn sẽ đứng về phía mình. Nhưng phản ứng của hai đối thủ lại hoàn toàn trái ngược. Nhậm Thánh Phi thản nhiên đáp, tình hình hiện tại không phải quá tốt sao. Đây là lần đầu tiên thương hiệu điện thoại trong nước đánh bại được Apple và Samsung. Với công nghệ vượt trội và chất lượng xuất sắc, vốn dĩ sản phẩm như vậy phải chiếm lĩnh thị trường toàn cầu. Lời nói của Nhậm Thánh Phi khiến Đái Sâm sững sờ. Nhậm tổng, anh đang nói gì thế? Huawei cũng đang chịu lỗ nặng, vậy mà anh có thể ngồi yên nhìn mọi chuyện sao? Đái Sâm không hiểu Nhậm Thánh Phi đang toan tính gì, chỉ nghĩ rằng ông ta đang giấu một chiến lược lớn mà không muốn chia sẻ. Nhậm Thánh Phi cười lớn, chúng ta phải có tầm nhìn xa hơn, công nghệ tiên tiến luôn dẫn đầu thời đại. Sản phẩm của chúng ta thua xa Kỳ Tích 1, nên tình hình hiện tại là điều không thể tránh khỏi. Nếu vì đấu đá nội bộ mà chúng ta để mất một thương hiệu có khả năng dẫn đầu toàn cầu, thì chúng ta chính là những kẻ có tội với đất nước. Nói xong, Nhậm Thánh Phi dứt khoát cúp máy, để lại Đái Sâm trong sự bối rối và tức giận. Ông ta ngồi trên ghế làm việc, khẽ nheo mắt cười. Đái Sâm còn tưởng có thể mượn sức ông ta để đối phó với Trương Dịch, đúng là giấc mơ hão huyền.
Phải biết rằng, với tư cách là công ty khoa học kỹ thuật hàng đầu trong nước, Huawei từ lâu đã là biểu tượng trong lĩnh vực công nghệ tại Hoa Hạ, ngay cả trước khi thịnh thế nổi lên. Giờ đây, khi gặp được một đối tác đủ tầm cỡ để cùng mình hợp tác phát triển khoa học kỹ thuật quốc gia, Nhậm Thánh Phi đương nhiên không bỏ qua cơ hội đồng hành cùng Trương Dịch. Điều quan trọng nhất chính là Trương Dịch đã bí mật ký một thỏa thuận với Huawei. Theo đó, trong vòng 30 năm tới, tất cả các linh kiện quang khắc của Hải Âu, một công ty thuộc tập đoàn Thịnh Thế, sẽ được cung cấp cho Huawei với mức giá ưu đãi chỉ bằng 10% giá trị thị trường. Đặc biệt, thỏa thuận này không giới hạn về số lượng. Lợi ích mà thỏa thuận này mang lại cho Huawei thậm chí còn vượt xa toàn bộ doanh thu từ mảng kinh doanh điện thoại của họ. Bởi thực tế, điện thoại di động chỉ là một ngành phụ của Huawei. Ngành chính và mang lại doanh thu lớn nhất cho công ty vẫn là lĩnh vực công nghệ thông tin, nơi họ luôn giữ vị trí dẫn đầu thế giới. Với sự hỗ trợ mạnh mẽ từ Trương Dịch, Nhậm Thánh Phi tự tin rằng chỉ trong 2 năm, Huawei sẽ vươn lên trở thành công ty công nghệ thông tin số 1 toàn cầu. Mảng kinh doanh điện thoại di động, để lại cho Trương Dịch cũng chẳng sao. Thậm chí, ông còn dự tính sẽ tách mảng này ra thành một công ty con. Trong khi đó, Đài Sâm lại không có được nội lực như Huawei. Đối với OV Group, mảng điện thoại di động là trụ cột chính. Bất kỳ vấn đề nào xảy ra cũng có thể gây ra khủng hoảng tài chính nghiêm trọng. Quý tư vốn là mùa kinh doanh sôi động nhất trong năm, và OV đã lên kế hoạch tung ra 30 triệu chiếc điện thoại để tận dụng nhu cầu tăng cao vào dịp cuối năm. Nhưng không ai ngờ được, sự xuất hiện bất ngờ của Kỳ Tích 1 đã khiến OV chỉ bán được chưa tới 1 triệu chiếc. Cả năm làm việc không chỉ trở thành công cốc, mà công ty còn thua lỗ hàng tỷ tệ. Sau khi bị Nhậm Thánh Phi từ chối hợp tác, Đài Sâm lại quay sang gọi điện cho Lôi Tuấn, CEO của Xiaomi. Ông ta nghĩ rằng, khác với Huawei, Xiaomi không có ngành kinh doanh nào khác để dựa vào. Điện thoại di động là nguồn thu chính của họ, nên lần này Lôi Tuấn chắc chắn sẽ đứng cùng phe với mình để đối phó với Trương Dịch. Lôi tổng, dạo này công ty của anh kinh doanh không tốt phải không? Tất cả là tại Trương Dịch và Kỳ Tích 1. Nếu chúng ta không liên minh để chống lại anh ta, cả hai công ty chúng ta có nguy cơ phải đóng cửa, Đái Sâm nói đầy phẫn nộ. Trước khi nhận cuộc gọi, Lôi Tuấn vừa bị một nhà đầu tư trách mắng suốt 2 giờ đồng hồ. Quý tư, vốn được kỳ vọng là quý mang lại lợi nhuận lớn nhất, đã hoàn toàn sụp đổ. Dù Xiaomi có lãi trong 3 quý đầu, nhưng toàn bộ lợi nhuận đó không đủ để bù lỗ cho quý cuối năm. Sản phẩm chủ lực của họ, vốn dĩ cạnh tranh trực tiếp với Kỳ Tích 1, giờ đây bị lu mờ hoàn toàn. Điện thoại Xiaomi trở thành lựa chọn thứ yếu, chỉ có những khách hàng trung thành hoặc không mua được Kỳ Tích 1 mới chấp nhận. Lôi Tuấn nghe lời của Đái Sâm mà trong lòng cảm thấy bực bội. Ông ta không phải kiểu người thích dùng những thủ đoạn thương mại để chèn ép đối thủ, nhất là khi đối thủ đó từng giúp đỡ ông ta như Trương Dịch. Lôi Tuấn hiểu rõ sức ảnh hưởng mà Trương Dịch đang có trong và ngoài nước, cũng như sức mạnh thực sự của Thịnh Thế. Ngay cả khi ông ta hợp tác với Đái Sâm, kết quả có thể chỉ mang lại một số hiệu quả ngắn hạn, nhưng chắc chắn không phải là giải pháp lâu dài. Nói thẳng ra, kỹ thuật của họ không bằng, tài chính lại càng không bằng. So với Thịnh Thế, Xiaomi khoa học kỹ thuật chỉ như một chú lính nhỏ trên mọi mặt trận, hoàn toàn không có tư cách cạnh tranh. Đúng lúc Lôi Tuấn còn đang rối rắm, thư ký bỗng đến thông báo có một vị khách đang chờ. Khách à, ai vậy? Lôi Tuấn tò mò hỏi. Nếu họ nói là bạn học cũ hoặc đồng hương, cứ bảo tôi không có ở đây. Thư ký phấn khích nói, là Trương Dịch tiên sinh. Nghe vậy, Lôi Tuấn lập tức bật dậy khỏi ghế. Trương Dịch, mau mời anh ấy vào. Pha ngay 2 ly cà phê đi, loại cà phê miêu phân mà Lý Tổng mang về từ Brazil lần trước ấy. Thư ký nhanh chóng làm theo chỉ thị. Một lát sau, Trương Dịch xuất hiện, mặc bộ đồ thoải mái, đầu đội mũ lưỡi chai màu đen. Hắn bước vào văn phòng với nụ cười trên môi. Lôi Tổng, đã lâu không gặp. Lôi Tuấn nhìn thấy Trương Dịch, liền tươi cười chào đón. Dù hiện tại Trương Dịch đang khiến việc kinh doanh điện thoại của ông ta gặp khó khăn, nhưng Lôi Tuấn vẫn dành sự kính trọng thật lòng cho người đàn ông này. Không phải vì bất cứ điều gì khác, mà bởi những gì Trương Dịch đã làm thật sự khiến người khác phải ngưỡng mộ. Nhất là năm nay, khi Thịnh Thế ra mắt máy in Hải Âu, nâng tầm công nghệ chip trong nước lên tiêu chuẩn hàng đầu thế giới, điều đó đã khiến cả đất nước tự hào. Trương Tổng, mời ngồi, mời ngồi. Lôi Tuấn bước đến bắt tay Trương Dịch, sau đó nhiệt tình mời hắn ngồi xuống. Trương Dịch ngồi xuống sofa, tháo mũ đặt lên bàn trà rồi mỉm cười hỏi, Lôi Tổng, dạo này mọi chuyện ổn cả chứ? Lôi Tuấn cười gượng, ổn hay không, chẳng phải ngài đã rõ rồi sao? Nghe câu trả lời thẳng thắn của Lôi Tuấn, Trương Dịch không nhịn được bật cười lớn. Ha ha ha, Lôi Tổng, anh đúng là rất chân thật. Lôi Tuấn xoa tay, đáp, chân thật thì có làm no bụng được đâu, Trương Tổng. Ngài đến đây chắc không phải chỉ để nói chuyện phiếm, mà chắc chắn là có việc quan trọng, phải không? Lôi Tuấn là người thực tế, không thích vòng vo. Ông ta hiểu rằng với vị thế của Trương Dịch, chắc chắn hắn không đến chỉ để uống trà. Trương Dịch nghe vậy, liền nghiêm túc thu lại nụ cười. Là thế này,
lần này tôi đến để bàn với anh về một cơ hội hợp tác. Lời nói của Trương Dịch khiến ánh mắt Lôi Tuấn lập tức sáng lên. Được hợp tác với Thịnh Thế là giấc mơ của mọi công ty lớn trên thế giới. Hợp tác? Nhưng công ty chúng tôi hiện giờ có gì phù hợp để hợp tác với Thịnh Thế sao? Dù rất phấn khởi, Lôi Tuấn vẫn cảm thấy khó hiểu. Xiaomi khoa học kỹ thuật vốn chủ yếu làm điện thoại, trong khi Trương Dịch đã có thương hiệu điện thoại của riêng mình và làm rất tốt. Vậy lý do gì khiến hắn muốn hợp tác? Trương Dịch đưa hai tay ra hiệu như muốn trấn an, ví dụ như mảng hệ sinh thái của Xiaomi mà các anh đang phát triển, cá nhân tôi thấy rất thú vị. Chính hệ sinh thái của Xiaomi đã tạo cảm hứng cho Trương Dịch khi xây dựng hệ sinh thái công nghệ của riêng mình. Những năm qua, Xiaomi đã thành công xây dựng thương hiệu điện thoại, đồng thời trở thành một trong những công ty đứng đầu toàn cầu về doanh số. Tuy nhiên, Xiaomi không chỉ dừng lại ở việc tiêu thụ điện thoại di động mà còn mở rộng sang các sản phẩm gia dụng và đồ dùng sinh hoạt, hợp tác với nhiều nhà máy khác để phát triển hệ sinh thái riêng. Nhưng thực chất, hệ sinh thái của Xiaomi vẫn khá hạn chế. Họ không tự mình nghiên cứu và phát triển sản phẩm mà chỉ hợp tác với các xưởng khác, sau đó gắn nhãn hiệu Xiaomi lên. Mô hình này có tính cạnh tranh không cao và chủ yếu thu hút một bộ phận nhỏ khách hàng trung thành. Trương Dịch thẳng thắn chia sẻ quan điểm với Lôi Tuấn. Nói thẳng, tôi có tham vọng rất lớn với Kỳ Tích di động. Mục tiêu của tôi là loại bỏ tất cả các thương hiệu di động khác, trở thành thương hiệu số 1 thế giới và chiếm hơn 80% thị phần toàn cầu. Đến lúc đó, tôi sẽ không cho phép bất kỳ nhà máy di động lớn nào khác tồn tại trên thị trường. Nghe đến đây, Lôi Tuấn cảm thấy lạnh sống lưng. Ông ta đã hiểu ý định hợp tác của Trương Dịch thực chất là gì. Ý của anh là muốn mua lại Xiaomi? Lôi Tuấn hỏi. Trương Dịch gật đầu. Đúng vậy, tôi đến đây là để nói rằng tôi muốn mua lại toàn bộ công ty Xiaomi với hình thức mua đứt hoàn toàn. Khi đó, Xiaomi và Kỳ Tích sẽ chia thành hai phân khúc, một dòng điện thoại cao cấp và một dòng trung cấp và giá rẻ. Nhưng cả hai dòng này chỉ là nền tảng. Tôi muốn lấy điện thoại làm cơ sở để xây dựng hệ sinh thái Kỳ Tích. Mục tiêu của tôi là đưa sản phẩm của Thịnh Thế vào từng gia đình trên thế giới, từ ăn uống, mặc, ở, đến đi lại. Những lời của Trương Dịch khiến Lôi Tuấn im lặng hồi lâu. Công ty mà ông ta đã dốc hết tâm huyết để xây dựng, giờ chỉ qua một câu nói, đã trở thành mục tiêu mua lại. Điều này không khỏi khiến ông ta có những cảm xúc phức tạp. Tuy nhiên, viễn cảnh mà Trương Dịch vẽ ra lại hoàn toàn phù hợp với ước mơ ban đầu của ông ta. Quan trọng hơn, Trương Dịch đã cho thấy sức mạnh thực sự của Thịnh Thế không chỉ về tài chính mà còn về công nghệ. Trong vòng 3 tháng, họ đã sản xuất một sản phẩm mới và ngay lập tức trở thành điện thoại bán chạy nhất toàn cầu. Đây là điều mà Xiaomi không bao giờ dám mơ tới. Thậm chí, sau khi Kỳ Tích 1 ra mắt, Lôi Tuấn đã mua một chiếc về để đội kỹ sư phân tích. Kết quả, họ nhận định rằng công nghệ bên trong Kỳ Tích 1 đi trước thời đại ít nhất 10 năm. Dù Xiaomi có cố gắng thế nào, họ cũng không thể bắt kịp. Việc này đến quá bất ngờ, tôi chưa sẵn sàng. Hơn nữa, việc mua lại không phải chuyện mà một mình tôi có thể quyết định. Phía sau tôi còn nhiều nhà đầu tư khác, cần phải tham khảo ý kiến của họ. Lôi Tuấn đáp. Trương Dịch vẫn giữ nụ cười trên môi. Tôi đến đây chỉ để chia sẻ ý tưởng. Tôi rất ấn tượng với thương hiệu Dami, nhưng điều tôi trân trọng hơn cả là tư duy về hệ sinh thái của anh. Tôi muốn đặt ý tưởng đó lên Kỳ Tích di động và cung cấp cho anh những sản phẩm ngang tầm với Kỳ Tích. À, còn một điều nữa. Trước khi đến đây, tôi đã ghé qua tổng bộ của Huawei và gặp ông Nhậm Thánh Phi. Tôi cũng đã chia sẻ cùng một ý tưởng và nhận được sự đồng ý của ông ấy về việc từ từ chấm dứt mảng kinh doanh điện thoại của Huawei. Nghe lời Trương Dịch, tay Lôi Tuấn cầm ly cà phê run rẩy. Huawei vốn là đối thủ mạnh mẽ của họ trong ngành di động, đặc biệt là tại thị trường nội địa. Xiaomi và Huawei đã cạnh tranh gay gắt trong suốt nhiều năm. Không ngờ Nhậm Thánh Phi, một người nổi tiếng kiên cường, lại chọn cúi đầu trước Trương Dịch. Ở các lĩnh vực khác, tôi đã hỗ trợ Huawei tối đa. Vì vậy, ông ấy cũng thuận nước đẩy thuyền, giúp tôi hoàn thành tâm nguyện. Đây là một thỏa thuận đôi bên cùng có lợi. Trương Dịch giải thích, như đọc được suy nghĩ của Lôi Tuấn. Dù không nói ra, Trương Dịch hiểu việc giữ thể diện cho Nhậm Thánh Phi cũng đồng nghĩa với việc không hạ thấp đồng minh để tự nâng cao bản thân. Đây chính là nguyên tắc làm việc của hắn. Lôi Tuấn gật đầu, hóa ra là vậy. Đúng là bây giờ cả nước, đứng đầu về công nghệ, chỉ có Thịnh Thế và Huawei. Hai bên liên kết như vậy rõ ràng là lợi ích lớn cho đất nước. Tuy nhiên, Xiaomi lại không giống như Huawei. Toàn bộ sự tồn tại của họ phụ thuộc vào ngành sản xuất di động. Trương Dịch nhận ra vẻ bối rối của Lôi Tuấn, vỗ vai ông ta và mỉm cười. Anh không cần quá căng thẳng, tôi chỉ đến đây để chia sẻ kế hoạch, lựa chọn cuối cùng vẫn nằm ở anh. Nhưng khi đã ở cùng một ngành, cạnh tranh là điều không thể tránh khỏi. Dù tôi rất tôn trọng anh, nhưng khi kinh doanh xung đột, chúng ta phải dựa vào thực lực để chiến thắng. Không thể đánh bại, vậy thì gia nhập, đôi khi, đó là lựa chọn thông minh nhất, chẳng có gì phải xấu hổ cả. Nói xong, Trương Dịch cầm ly cà phê mà thư ký vừa mang tới, nhấp một ngụm.
Ngay lập tức, hắn phun ra và kêu lên, phụt, đây là trò gì thế, không cho đường à? Thư ký hoảng hốt, xin lỗi Trương tổng, Lôi tổng thường chỉ uống cà phê đen, tôi quên mất. Trương Dịch cầm lấy ly nước xúc miệng, vừa xúc vừa nói, được rồi, đúng là Lôi tổng không dễ dàng chút nào. Nhìn dáng vẻ lúng túng của Trương Dịch, Lôi Tuấn không khỏi bật cười, sự căng thẳng trong lòng cũng dần dịu đi. Tuy nhiên, những lời đề nghị của Trương Dịch đã khiến Lôi Tuấn bắt đầu suy nghĩ nghiêm túc. Liệu Xiaomi có đủ sức đối đầu với Kỳ Tích di động không? Trong khoảng thời gian sau đó, Đái Sâm liên tục gọi điện cho Lôi Tuấn, mong muốn hai công ty có thể hợp tác để đối phó với Trương Dịch. Nhưng sau cuộc trò chuyện với Trương Dịch, Lôi Tuấn đã bị dao động. Thứ nhất, ông ta nhận ra ngay cả khi Xiaomi và OV liên kết, họ cũng không thể tạo ra ảnh hưởng đáng kể đến Kỳ Tích di động. Sau buổi họp báo sản phẩm đình đám, Kỳ Tích di động đã trở thành cái tên nổi tiếng toàn cầu. Với năng lực hiện tại, họ có thể làm gì được Trương Dịch? Thứ hai, tương lai mà Trương Dịch vẽ ra khiến Lôi Tuấn cảm thấy đầy hứng khởi. Ước mơ của ông ta là đưa thương hiệu của mình trở thành số 1 toàn cầu, đánh bại Apple, Samsung và cả Huawei. Nhưng giấc mơ đó dường như quá xa vời, vì Xiaomi không có nền tảng kỹ thuật vững chắc. Nếu gia nhập thịnh thế, với sức mạnh công nghệ của họ, ông ta hoàn toàn có cơ hội biến giấc mơ thành hiện thực. Tuy nhiên, điều khiến ông ta tiếc nuối là Kỳ Tích di động không phải thương hiệu do ông ta sáng lập. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, Lôi Tuấn quyết định từ chối lời mời hợp tác của Đái Sâm một cách khéo léo. Lôi Tuấn thầm nghĩ, biết đâu sau này ông ta thực sự sẽ gia nhập thịnh thế tập đoàn và làm việc dưới trướng Trương Dịch. Nếu bây giờ khiến mối quan hệ căng thẳng, sau này e rằng khó mà hợp tác thuận lợi. Sau khi lần lượt bị Nhậm Thánh Phi và Lôi Tuấn từ chối, Đái Sâm cảm thấy vừa nóng nảy vừa phẫn nộ. Nhưng ông ta không muốn ngồi yên chờ chết. Đối với Đái Sâm, sự thỏa hiệp chỉ khiến kết cục trở nên thảm hại hơn. Trương Dịch từng thẳng thừng nhận xét về di động OV chất lượng sản phẩm của họ kém cỏi, chỉ dựa vào chiêu trò quảng cáo để lừa gạt khách hàng. Trong khi Trương Dịch sẵn sàng bàn chuyện hợp tác hay mua lại với Huawei và Xiaomi, hắn hoàn toàn không đoái hoài đến di động OV. Điều đó cho thấy thái độ của Trương Dịch đã rất rõ ràng, di động OV chẳng khác gì một đống rác. Sau một hồi trầm tư, Đái Sâm cuối cùng quyết định phải làm gì đó để cứu vãn thị phần. Ngay từ đầu, có lẽ tôi không nên đi theo con đường khác biệt với anh ta. Đái Sâm tự nhủ, chúng tôi chưa bao giờ dựa vào chất lượng để bán điện thoại. Thế mạnh của OV là thuê các ngôi sao nổi tiếng làm gương mặt đại diện, đổ tiền vào quảng cáo rầm rộ để tăng độ nhận diện thương hiệu. Chỉ cần làm tốt phần đó, chắc chắn sẽ có người mua dù họ không quan tâm đến chất lượng sản phẩm. Lấy lại bình tĩnh, Đái Sâm nhận ra cơ hội vẫn còn. Với dân số 1,4 tỷ người ở Hoa Hạ, những người thực sự am hiểu và quan tâm đến chất lượng điện thoại chỉ chiếm không đến 1%. Phần lớn khách hàng vẫn chú ý nhiều hơn đến thiết kế bắt mắt và những ngôi sao đại diện cho thương hiệu. Lập tức, Đái Sâm triệu tập đội ngũ truyền thông, ông ta ra lệnh. Ngay lập tức tổ chức 5 chương trình game show lớn. Hãy mời các ngôi sao hạng A, đặc biệt là các idol nổi tiếng và nhóm nhạc nữ đang được yêu thích. Ngoài ra, hãy ký hợp đồng với người nổi tiếng nhất năm nay Tiểu Chiêm làm đại diện thương hiệu cho chúng ta. Chỉ cần có những gương mặt này, fan của họ sẽ bất chấp tất cả mà mua điện thoại của chúng ta. Người phụ trách truyền thông sau khi tính toán chi phí đã báo cáo. Mang tổng, nếu làm quy mô lớn như vậy, chi phí sẽ rất cao. Các ngôi sao này, đặc biệt là Tiểu Chiêm, có mức phí đại ngôn lên tới 300 triệu tệ mỗi năm. Đái Sâm nghiến răng. Mấy tên này đúng là quá đắt đỏ, nhưng không còn cách nào khác. Chúng ta phải dựa vào họ để cứu doanh số, nếu không, công ty sẽ thực sự sụp đổ. Một lần nữa, Đái Sâm quay trở lại chiến lược mua danh bằng cách đổ tiền vào quảng cáo và thuê lưu lượng minh tinh để thu hút khách hàng. Trong vòng 1 tháng, di động OV công bố loạt gương mặt đại diện hoàn toàn mới, đồng thời tài trợ cho 5 chương trình game show lớn phát sóng trên các đài truyền hình hàng đầu. Những chương trình này nhanh chóng thu hút sự chú ý của khán giả. Khi Tiểu Chiêm chính thức xuất hiện với tư cách người phát ngôn của OV, hàng loạt fan hâm mộ đã không ngần ngại mua điện thoại của họ. Doanh số của di động OV cuối cùng cũng tăng lên 500.000 chiếc. Khi biết được tin này, Trương Dịch chỉ cười nhạt, cứ để họ làm vậy đi. Dựa vào lưu lượng để bán hàng thì đến nhanh, mà đi cũng nhanh thôi. Hắn không bận tâm nhiều, bởi hắn biết rõ không thương hiệu điện thoại nào có thể tồn tại lâu dài nếu chỉ dựa vào quảng cáo và người phát ngôn. Đặc biệt, di động OV đã chi quá nhiều tiền cho quảng cáo, và chi phí này cuối cùng sẽ được chuyển sang người tiêu dùng. Uống rượu độc để giải khát mà thôi, Trương Dịch nói. Chẳng thể tạo ra ảnh hưởng lớn đâu, cam thối mãi mãi chỉ là cam thối. Tô Minh Ngọc nhìn thấy di động OV bắt đầu có dấu hiệu hồi sinh, trong lòng không khỏi có phần bất mãn. Tôi đã nói từ trước rồi mà, muốn đè bẹp hoàn toàn di động OV thì phải cạnh tranh với họ bằng lưu lượng truyền thông. Nếu chúng ta cũng chơi chiêu quảng bá tương tự, mời Tiểu Chiêm Hảo hoặc Vương Dịch Bác làm đại diện, chắc chắn sẽ khiến họ đến một chiếc di động cũng không bán nổi. Khi di động OV xảy ra xung đột căng thẳng với tập đoàn Thịnh Thế,
Trương Dịch từng nghĩ đến chiến lược truyền thông này. Tuy nhiên, ngay lúc Tô Minh Ngọc chuẩn bị thực hiện, Trương Dịch đã lập tức ra lệnh dừng lại. Hắn khẽ cười, lắc đầu, chỉ nghĩ đến việc phải đổ cả đống tiền vào những ngôi sao dựa vào ngoại hình để kiếm sống, tôi đã cảm thấy khó chịu rồi. Với số tiền đó, tôi thà mang đi quyên góp cho trẻ em vùng núi còn hơn. Thật vậy à, anh có quyên không đấy? Tô Minh Ngọc không nhịn được bật cười, trêu anh. Đương nhiên là có. Trương Dịch lấy điện thoại ra, mở hình ảnh cho cô xem. Lần trước, anh Vua tài trợ xây dựng một con đường dài 150 km ở Đại Thanh Sơn. Tô Minh Ngọc cầm điện thoại xem, kinh ngạc thốt lên, anh thực sự làm điều này sao? Em còn tưởng anh chỉ nói đùa. Trương Dịch nhấp một ngụm nước, giọng điềm nhiên, lần trước, một người bạn của anh kể rằng vùng núi đó giao thông vô cùng khó khăn. Nông sản không bán ra ngoài được, còn bọn trẻ phải trèo đèo cả giờ đồng hồ để đến trường. Vì thế, anh đã tài trợ xây hẳn một con đường. Giờ đây, mọi thứ sẽ thuận tiện hơn nhiều. Nghe vậy, Tô Minh Ngọc không khỏi cảm thán, lắc đầu liên tục, anh đúng là Trương Dịch. Cô không biết nên miêu tả hắn thế nào. Người ta làm từ thiện thường chỉ quyên quần áo, tiền bạc hoặc đồ ăn. Còn hắn thì khác, quyên thẳng một con đường quốc lộ. Với chiều dài 150 km, chi phí xây dựng ít nhất cũng hơn 1 tỷ đồng. Anh lấy số tiền định chi cho Minh Tinh chuyển sang phát triển một vùng đất. Điều này chẳng phải ý nghĩa hơn sao? Có đường, nông dân vùng núi có thể bán nông sản ra ngoài. Trẻ em cũng sẽ có cơ hội tiếp cận một tương lai tốt đẹp hơn. Nói đến đây, khóe miệng Trương Dịch khẽ nở nụ cười. Làm việc tốt luôn mang lại cho hắn một niềm vui, cảm giác tự hào khó tả. Hiện tại, tiền trong tài khoản của hắn nhiều đến mức tiêu không hết. Quyên góp trở thành một sở thích mới mà hắn tìm thấy. Thực ra tiêu tiền cũng chẳng dễ dàng gì. Mua nhà, mua xe, mua du thuyền, mỗi lần chỉ tiêu được một chút, tiền kiếm ra thì nhanh mà tiêu chẳng kịp. Tô Minh Ngọc nghe vậy, bĩu môi, thế giờ anh định để mặc di động OV cứ bán máy ầm ầm thế sao? Hiện tại, Đái Sâm đang rất đắc ý, còn tuyên bố sẽ không khuất phục trước bất kỳ áp lực nào từ bên ngoài. Họ vẫn muốn làm kẻ dẫn đầu trong thị trường di động trong nước. 5 triệu chiếc di động bán ra đã mang lại cho OV hơn 2 tỷ doanh thu. Chỉ là làm màu thôi, Trương Dịch cười nhạt, hoàn toàn không để tâm. Họ đổ hơn 100 triệu vào các chương trình truyền hình. Sau khi trừ đi đủ loại chi phí, nhìn thì có vẻ bán được nhiều, nhưng thực chất chắc chắn vẫn lỗ. Trương Dịch phân tích rằng doanh số 5 triệu chiếc kia hoàn toàn dựa vào chiến dịch truyền thông mạnh mẽ. Nhưng nếu chiến lược truyền thông thực sự hiệu quả như thế, chẳng phải ai cũng sẽ làm theo hay sao? Vấn đề là chi phí cho truyền thông quá đắt đỏ. OV đã thực hiện 5 chương trình giải trí lớn, tất cả được phát sóng vào cuối năm. Mỗi chương trình đều do đội ngũ sản xuất hàng đầu đảm nhận, với sự góp mặt của các minh tinh và nhóm nhạc thần tượng nổi tiếng. Chi phí cho mỗi chương trình lên đến hàng chục triệu đồng. Đái Sâm làm thế chẳng qua vẫn là chiêu cũ, đổ lỗ để kiếm tiếng vang mà thôi, Trương Dịch kết luận. Bề ngoài là sự hào nhoáng, nhưng bên trong tập đoàn tài chính lại là sự rệu rã. Không có nguồn nguyên liệu thực sự, sản phẩm cứ muốn mở rộng nhanh chóng. Cứ để họ tự mình chơi đùa đi, sớm muộn cũng sẽ tự hủy hoại chính mình. Trương Dịch chỉ cười nhạt, không chút bận tâm. Bởi dòng sản phẩm kỳ tích của hắn đã bán hết 50 triệu chiếc trong nước. Con số ấy gấp 10 lần so với doanh số của các hãng OV, một sự áp đảo toàn diện. Đúng như lời Trương Dịch, cách làm của Đái Sâm chẳng khác nào dùng châm bạc kích thích huyệt đạo để khai thác nội lực, dù có vẻ mạnh mẽ trong ngắn hạn, nhưng tác dụng phụ thì vô cùng lớn. Chi phí quảng cáo khổng lồ chỉ đổi lại 5 triệu sản phẩm tiêu thụ, gây tổn thất nghiêm trọng. Khi báo cáo tài chính quý được công bố, khoản lỗ lên đến 7 tỷ nguyên khiến các cổ đông nổi giận, đồng loạt chỉ trích chiến lược kinh doanh sai lầm của Đái Sâm. Nhưng Đái Sâm cũng không biết giải thích thế nào. Năm ngoái, họ đã bán hết 30 triệu chiếc điện thoại. Thế nhưng, năm nay chi phí đầu tư tăng gấp 3, trong khi doanh số chỉ đạt 60% so với trước. Nếu không phải họ cố gắng cắt giảm và tiết kiệm ở mọi khâu, thì việc không lỗ nặng đã là một kỳ tích. Tất cả vấn đề đều xuất phát từ di động kỳ tích. Trương Dịch này đúng là quá đáng, chẳng lẽ hắn muốn ép chết toàn bộ các thương hiệu điện thoại trong nước hay sao? Để đối phó, Đái Sâm đã sử dụng mọi biện pháp, trong đó bao gồm cả việc thuê thủy quân tung tin bôi nhọ Trương Dịch trên mạng. Những bài viết với nội dung như tính năng của di động kỳ tích có thực sự như Trương Dịch quảng cáo, sự thật đằng sau là gì? Đằng sau sự tung hô là âm mưu lũng đoạn thị trường của kẻ thống trị. Pin di động kỳ tích phát nổ chỉ sau 2 tuần sử dụng, suýt khiến người dùng bị thương. Di động kỳ tích không qua kiểm định chất lượng, linh kiện chủ yếu là hàng nhập khẩu, thực chất chỉ là một sản phẩm tổ hợp mà thôi. Những tin tức này lặng lẽ lan truyền trên mạng xã hội. Không chỉ vậy, Đái Sâm còn cử người cố tình làm hỏng di động kỳ tích, sau đó mượn danh nghĩa người dùng để tố cáo và tiếp tục bôi nhọ thương hiệu. Tuy nhiên, Đái Sâm đã quên mất một điều, khi sản phẩm thực sự có chất lượng tốt, người tiêu dùng chính là tiếng nói mạnh mẽ nhất. Dù thủy quân có lan truyền tin tức thất thiệt thế nào,
Những người dùng thực sự sau khi trải nghiệm sản phẩm đều để lại đánh giá tích cực. Họ nhanh chóng trở thành những người ủng hộ trung thành của di động Kỳ Tích. Khi tập đoàn Thịnh Thế phát động chiến dịch phản công trên mạng xã hội, một lượng lớn người dùng đã chủ động lên tiếng đập tan mọi tin đồn. Còn những trường hợp giả mạo người bị hại do đái sâm dàn dựng thì hoàn toàn thất bại, chìm vào quên lãng mà không gây được hiệu ứng nào. Họ nói di động Kỳ Tích có vấn đề, không tốt. Thật ngại quá, chẳng lẽ chiếc điện thoại hiệu suất cao trong tay tôi đây là giả sao? Trước sức mạnh vượt trội thực sự, mọi chiêu trò hạ thấp đều trở nên lố bịch như trò hề. Mặc dù đái sâm không ngừng tìm cách đả kích, nhưng khoảng cách quá lớn về kinh tế, danh tiếng và chất lượng sản phẩm khiến nỗ lực của họ chỉ như muối bỏ biển. Năm mới đến, mùa xuân lại khởi đầu với đợt bán hàng mới. Lần này, chương dịch giảm bớt sản lượng, chỉ tung ra 50 triệu chiếc di động Kỳ Tích trên toàn cầu. Chủ yếu vì nhiều thị trường quốc tế vẫn đang trong quá trình xét duyệt, cần thời gian để hoàn tất thủ tục nhập khẩu. Trong số đó, 30 triệu chiếc điện thoại đã được bán ra tại thị trường nội địa, mở màn cho một vòng cạnh tranh khốc liệt mới. Giữa các đối thủ cùng ngành, sự cạnh tranh thường mang tính oan gia ngõ hẹp. Điều này, bất kể thời điểm nào, cũng là chân lý không đổi. Thị trường chỉ lớn đến mức đó, nên giữa các bên không thể tránh khỏi một trò chơi được mất khi một siêu đầu tàu trỗi dậy, chắc chắn sẽ gây ra tổn thất lớn cho các doanh nghiệp khác. Đây không phải là một bữa tiệc thân mật, mà là cuộc đấu tranh sinh tồn, nơi mạnh thắng, yếu thua. Chương Dịch đã xây dựng đế chế kinh doanh một cách xuất sắc, với doanh số Kỳ Tích một trong quý đầu tiên đạt vị trí số 1 toàn cầu. Nếu không có điều gì bất ngờ, quý thứ hai vẫn sẽ giữ vững thành tích này. Đặc biệt tại thị trường nội địa Trung Quốc, Kỳ Tích đã trở thành thương hiệu điện thoại được yêu thích nhất, vượt qua mọi đối thủ. Đối với các nhà sản xuất khác, đây không phải là tin tốt. Huawei, từng là thương hiệu di động lớn nhất quốc nội, buộc phải nhường lại thị phần để đổi lấy sự hỗ trợ kỹ thuật từ Chương Dịch trong lĩnh vực thông tin. Sau bước chuyển này, không còn thương hiệu nội địa nào có thể đối đầu với Kỳ Tích. Mùa đông năm nay vốn là thời điểm vàng cho việc tiêu thụ các sản phẩm công nghệ, với các dịp lễ như Giáng sinh, Tết âm lịch và lễ tình nhân lại trở thành một mùa đông lạnh lẽo đối với toàn bộ ngành di động, ngoại trừ tập đoàn Thịnh Thế. Hầu hết các thương hiệu nhỏ đã hoàn toàn sụp đổ. Tuy nhiên, ngay khi họ chưa kịp thở phào, Kỳ Tích lại tiếp tục tung ra 30 triệu chiếc điện thoại trong quý 2, đẩy những đối thủ này vào tuyệt vọng sâu hơn. Xiaomi và OV được hậu thuẫn bởi các nhà đầu tư lớn, nhưng vốn đầu tư là thứ không bao giờ chấp nhận rủi ro quá lâu. Sau những thất bại liên tiếp, niềm tin của các nhà đầu tư vào hai thương hiệu này bắt đầu lung lay. Bước vào mùa xuân, OV lại tiếp tục đối mặt với làn sóng cạnh tranh mới từ Kỳ Tích, khiến tình hình càng trở nên u ám. Đái Sâm quyết định cắn răng tiếp tục đầu tư để cứu vãn tình hình, dù ông chưa nghĩ ra được kế hoạch dài hạn. Tuy nhiên, quyết định của ông bị gần như tất cả các cổ đông phủ quyết. Trong tình thế bất đắc dĩ, Đái Sâm triệu tập một cuộc họp khẩn, mời toàn bộ cổ đông để trình bày ý tưởng của mình. Khó khăn hiện tại chỉ là tạm thời, Đái Sâm tha thiết nói. Hiện tại, giá bán của Kỳ Tích thấp đến mức không tưởng, họ chắc chắn không thể duy trì lâu dài. Nhiều nhất là 1 năm, không, chỉ nửa năm thôi. Khi đó, họ sẽ buộc phải tăng giá lên mức tối thiểu, khoảng 10.000 nhân dân tệ. Lúc đó, ngành di động của chúng ta sẽ hồi sinh. Ông tiếp tục thuyết phục. Điều chúng ta cần làm hiện tại chỉ là tồn tại, giữ vững thị trường và chờ đợi thời điểm Kỳ Tích không chịu nổi áp lực nữa. Lập luận của Đái Sâm không hẳn sai, nhưng các cổ đông vẫn chưa hoàn toàn bị thuyết phục. Thậm chí, ngay cả người tiêu dùng cũng nhận ra mức giá của Kỳ Tích là quá thấp. Nhiều người lo lắng rằng Thịnh Thế sẽ không thể duy trì sản xuất với mức giá hiện tại. Một số còn viết thư kiến nghị, hy vọng Chương Dịch sẽ tăng giá lên 5.000 nhân dân tệ vào năm sau. Nhưng ngay cả mức giá đó cũng được xem là quá rẻ, đặc biệt khi chi phí sản xuất thực tế của Kỳ Tích được ước tính vượt 7.000 nhân dân tệ. Phần lớn khoản chi phí này tập trung vào 3 bộ phận cốt lõi, bộ xử lý, pin và màn hình, đều là sản phẩm từ các trung tâm nghiên cứu phát triển hàng đầu. Phần còn lại được tính toán dựa trên chi phí nghiên cứu từ các tập đoàn hàng đầu thế giới như Samsung và Qualcomm. Đây chính là lý do Đái Sâm tự tin vào cuộc chơi rẻ hơi này. Ông ta tin rằng chỉ cần kiên trì, họ nhất định sẽ chờ được đến khi ánh bình minh ló dạng. Tuy nhiên, khi Đái Sâm vừa dứt lời, một nữ đại diện ngồi phía dưới khẽ cười lạnh rồi lên tiếng. Đái đồng sự có bằng chứng gì cho những lời vừa nói không? Hình như ông đã quên rằng tập đoàn Thịnh Thế hiện tại là doanh nghiệp công nghệ cao được nhà nước đặc biệt nâng đỡ. Ngân hàng sẵn sàng cho họ vay những khoản khổng lồ, thậm chí vượt cả giá trị tài sản của tập đoàn. Chỉ cần nhìn vào đóng góp từ việc phát triển chip máy in, ngân hàng sẵn sàng phê duyệt các khoản vay hàng ngàn tỷ mà không cần do dự. Ông nghĩ chúng ta có thể trụ vững lâu hơn họ trong cuộc chiến tiêu hao này sao? Hay OV sẽ là bên gục ngã trước? Nữ đại diện này là Cao Tiểu Thư, đại diện của tập đoàn Cao Lãnh, một cổ đông lớn của di động OV, nắm giữ 17% cổ phần. Trước lời phản bác sắc bén, Đái Sâm không dám chậm trễ, vội vàng trả lời, đánh trận tài chính, chúng ta đâu có ít kinh nghiệm. Lần này cũng chỉ là xem ai có thể trụ vững đến cuối.
Nếu đối thủ không chịu nổi trước, thì chiến thắng chắc chắn thuộc về chúng ta. Hơn nữa, hiện tại chính họ đang phải chi tiêu nhiều hơn. Chúng ta chỉ cần giữ được 70% thị phần, thậm chí là 50%, cũng đã đủ. Đến lúc đó, thị trường chung và bình dân trong nước vẫn thuộc về OV. Cuộc họp lúc này xoay quanh chiến lược giành lấy thị trường bằng cách đốt tiền. Đây không phải lần đầu tiên các cổ đông nhìn thấy chiêu bài này được sử dụng. Đái Sâm tiếp tục quay sang Cao tiểu thư và các cổ đông khác. Cao tiểu thư, tôi hy vọng các vị có thể tăng cường đầu tư, giúp chúng ta giành chiến thắng trong cuộc chiến này. Huawei đã rút lui khỏi sân chơi. Nếu chúng ta có thể hạ gục tập đoàn Thịnh Thế, di động OV sẽ trở thành thương hiệu di động lớn nhất trong nước. Tin tôi đi, khoản đầu tư này sẽ mang lại lợi nhuận khổng lồ. Những lời này khiến không ít cổ đông động lòng. Họ đều là nhà đầu tư, nơi nào có lợi nhuận thì họ sẽ đổ vốn vào đó. Đái Sâm không sai, nếu chiến thắng, đây sẽ là một khoản đầu tư sinh lời cực lớn. Tuy nhiên, rủi ro cũng rất lớn, bởi đối thủ của họ là tập đoàn Thịnh Thế, là tập đoàn công nghệ đứng đầu quốc nội, cùng với thiên tài kinh doanh Trương Dịch. Đúng lúc đó, Cao tiểu thư cất tiếng, giọng lạnh lùng. Xin lỗi, tập đoàn Cao Lãnh từ chối đầu tư thêm. Lời nói của cô ngay lập tức thu hút sự chú ý của cả phòng họp. Tất cả ánh mắt đổ dồn về phía Cao tiểu thư. Cô nhìn thẳng vào Đái Sâm, nói một cách chậm rãi và rõ ràng. Ông nói nghe rất thuyết phục, nhưng chúng tôi không dễ bị lay động chỉ bằng một buổi thuyết trình. Chúng tôi chỉ tin vào sự thật. Dựa trên điều tra của chúng tôi, hiện tại tập đoàn Thịnh Thế vận hành vô cùng ổn định, không hề có bất kỳ vấn đề nào về tài chính. Cao tiểu thư đẩy nhẹ gọng kính, tiếp tục. Hơn thế nữa, theo các nguồn thông tin đặc biệt, tài khoản của tập đoàn Thịnh Thế hiện vẫn còn hơn 400 tỷ vốn lưu động. Lời tuyên bố của Cao tiểu thư khiến cả phòng họp như nổ tung. Các cổ đông sôi nổi bàn luận, không ai dám tin vào những gì vừa nghe thấy. Cái gì? Tập đoàn còn có hơn 400 triệu vốn lưu động, điều này thật sự quá đáng sợ. Tài lực của tập đoàn Thịnh Thế rốt cuộc mạnh đến mức nào, đúng là khiến người ta kinh hãi. Tập đoàn Thịnh Thế từ lâu đã được công nhận là doanh nghiệp dân sự lớn nhất cả nước, tài lực kinh khủng. Nhưng vì họ không phải công ty niêm yết, không cần công bố báo cáo tài chính, nên không ai rõ được tình hình thực sự của họ. Cao tiểu thư nhẹ nhàng đẩy gọng kính, điềm đạm nói. Các vị đừng quên, chỉ riêng các ngành được ví như mỏ vàng của tập đoàn Thịnh Thế đã có tới 3 lĩnh vực. Taobao và Meitu mang lại lợi nhuận lớn như thế nào, chúng ta đều nắm rõ. Theo ước tính, lợi nhuận dòng hàng năm từ hai lĩnh vực này vào khoảng 1.000 triệu nhân dân tệ. Nhưng đó chỉ là bề nổi, các ngành công nghệ sinh học và sản xuất linh kiện còn có sức hút khủng khiếp hơn. Cô tiếp tục, giọng điềm tĩnh nhưng đầy uy quyền. Hải Âu loại chip in khác, mỗi chiếc có giá 5 tỷ USD, tương đương 330 triệu nhân dân tệ. Thương Long huyết thì càng đặc biệt hơn, dù trả giá cao đến đâu cũng khó mà mua được. Trương Dịch kiểm soát toàn bộ đường cung ứng và tuyệt nhiên không bán ra ngoài. Muốn có được, người mua buộc phải trả một khoản tiền khổng lồ kèm theo tài nguyên quý giá. Dựa trên các số liệu thận trọng, hiện nay chỉ với hai lĩnh vực này, doanh thu của họ đã đạt ít nhất 2.000 triệu nhân dân tệ. Những lời của Cao tiểu thư không chỉ làm rõ vấn đề mà còn khiến các cổ đông thêm chắc chắn không thể tiếp tục đối đầu với Trương Dịch. Sắc mặt của Đái Sâm trở nên tối sầm. Chẳng lẽ chúng ta cứ ngồi yên nhìn họ thâu tóm thị trường nội địa sao? Đây là thành quả mười mấy năm nỗ lực của chúng ta đấy. Cao tiểu thư khẽ liếc nhìn ông ta, chúng ta là doanh nhân. Thời điểm này, không ai nên để cảm xúc lấn át. Nếu ông không đủ năng lực kinh doanh để mang lại lợi ích cho chúng tôi, mà vẫn tiếp tục yêu cầu rót tiền vào một hố sâu không đáy, ông nghĩ chúng tôi còn lý do gì để ủng hộ ông nữa? Nghe những lời này, sắc mặt Đái Sâm chợt biến đổi, ý cô là gì? Cao tiểu thư vẫn bình tĩnh, nhìn thẳng vào mắt ông ta, từng câu từng chữ, ý của tôi là, ông không còn phù hợp để giữ vị trí chủ tịch OV tập đoàn nữa. Những tổn thất mà ông gây ra, ông phải chịu trách nhiệm. Vừa dứt lời, một cổ đông giơ tay, nói lớn, tôi ủng hộ ý kiến của Cao tiểu thư. Ngay sau đó, người thứ hai, người thứ ba cũng đứng lên. Hàng loạt cổ đông đồng loạt giơ tay, không cần nói thêm lời nào, nhưng thái độ đã rõ ràng. Nhìn tình hình trước mắt, Đái Sâm chợt hiểu rằng mình đã mất tất cả. Thực ra, các cổ đông từ lâu đã bất mãn với cách điều hành của ông. Họ chỉ chờ cơ hội để thống nhất loại bỏ anh mà thôi. Đái Sâm ngồi phịch xuống ghế, bất lực và thất vọng. Không ngờ tập đoàn do chính tay mình xây dựng lại có ngày bị người khác cướp mất. Dẫu các người có bãi nhiệm tôi, nhưng liệu các người có đủ khả năng đối phó với Trương Dịch không? Thất bại của tôi không phải vì tôi yếu kém, mà vì OV không đủ sức để đối đầu trực tiếp với sản phẩm của họ. Ông ta thở dài, ánh mắt xa xăm, như chấp nhận số phận. Thất bại này không phải lỗi của cá nhân, mà là do thời thế. Tình hình của di động OV lúc này chẳng khác nào Tây Sở Bá Vương bị dồn đến đường cùng, phải tự kết liễu trong tuyệt vọng. Thất bại này đúng là không thể tránh khỏi, tựa như thiên mệnh đã định. Cao tiểu thư bình thản nói, hiện tại, cách tốt nhất là tập trung vào chuyển đổi mô hình kinh doanh.
Ngành sản xuất di động, chúng ta không thể tiếp tục duy trì được nữa. Trưa hôm đó, tập đoàn OV nhanh chóng công bố trên trang web chính thức rằng chủ tịch Đái Sâm đã bị bãi nhiệm. Không lâu sau, tân chủ tịch Cao Vũ Phỉ lên nắm quyền và tuyên bố chiến lược mới, tập đoàn sẽ chuyển đổi hoàn toàn mô hình, chính thức từ bỏ ngành sản xuất di động. Tin tức này khiến nhiều người kinh ngạc, nhưng không phải là điều quá bất ngờ. Bởi lẽ, danh tiếng của di động OV từ trước đến nay vốn không tốt. Thương hiệu này chỉ dựa vào quảng cáo rầm rộ để xây dựng hình ảnh, thiếu thực lực cạnh tranh thực sự. Dưới áp lực từ di động Kỳ Tích, họ không còn khả năng trụ vững. Song song đó, Hội đồng Quản trị di động Xiaomi cũng đưa ra quyết định tương tự. Họ nhận ra rằng, dù tiếp tục phát triển, Xiaomi cũng không thể đấu lại di động Kỳ Tích với những công nghệ hàng đầu thế giới. Vì vậy, dù đau lòng, họ buộc phải chọn cách cắt lỗ kịp thời. Cuối cùng, di động Xiaomi được bán lại toàn bộ cho tập đoàn Thịnh Thế với giá 1,500 tỷ đồng. Trương Dịch không giữ lại bất kỳ cổ phần nào, nhưng hắn đã dùng 10% cổ phần của tập đoàn làm điều kiện để mời Lôi Tuấn, cựu chủ tịch của Xiaomi, trở thành CEO mới cho công ty. Điều khiến người ta bất ngờ nhất là Lôi Tuấn, một người đã sớm đạt tự do tài chính và sở hữu khối tài sản hàng trăm triệu, lại chấp nhận lời mời này. Từ một ông chủ lớn, ông đồng ý trở thành người điều hành trực tiếp dưới quyền Trương Dịch. Tại trụ sở chính của Xiaomi ở Thiên Hải, Trương Dịch bước vào một nơi rất quen thuộc. Mọi thứ ở đây, từ cây cỏ đến những công nhân đang làm việc, dường như chẳng có gì thay đổi. Giờ đây, toàn bộ công ty đã thuộc quyền sở hữu cá nhân của anh, nhưng vẫn giữ nguyên phong cách như trước kia. Khi Xiaomi bị mua lại, hàng ngàn công nhân tại đây từng lo lắng sẽ bị sa thải hoặc điều chuyển. Nhưng Trương Dịch đã công khai tuyên bố rằng tất cả nhân sự sẽ được giữ nguyên vị trí. Những ai muốn tiếp tục làm việc có thể ở lại, còn những người không muốn thì được tự do nghỉ việc. Chính sách này như một liều thuốc an thần cho đội ngũ nhân viên. Ai nấy đều không muốn rời khỏi công ty với chế độ đãi ngộ tốt như vậy. Về sau, thương hiệu Xiaomi sẽ được đổi tên, các bạn sẽ trở thành một phần trong hệ thống di động Kỳ Tích, ngang hàng với đội nhóm của La Dũng Hạo ở công ty tổng. Trương Dịch vừa đi dọc hành lang, vừa nói. Trên đường, những công nhân nhìn thấy hắn đều dừng lại chào hỏi với ánh mắt đầy ngưỡng mộ. Lôi Tuấn vừa nghe vừa gật đầu. Tôi hiểu rồi, nhưng anh muốn chúng tôi đảm nhận mảng nào? Hiện tại, di động Kỳ Tích mới chỉ có một dòng sản phẩm. Liệu đời thứ hai sẽ có thay đổi gì lớn chăng? Trương Dịch khẽ cười. Đương nhiên rồi, tôi đã nói, điện thoại chỉ là một sản phẩm nhỏ của chúng ta. Tiếp theo, chúng ta sẽ phát triển cả máy tính, camera, TV, tủ lạnh và dần mở rộng sang hệ sinh thái nhà thông minh. Tất cả sẽ do anh phụ trách. Đôi mắt Lôi Tuấn lập tức sáng rực. Nói cách khác, tôi sẽ chịu trách nhiệm một hệ sinh thái rộng lớn hơn, đúng không? Anh có thể hiểu đó như một kho báu khác. Tập trung chủ yếu vào mảng nhà thông minh, Trương Dịch giải thích. So với La Dũng Hạo, anh có kinh nghiệm quản lý doanh nghiệp niêm yết lâu năm. Còn anh ta chỉ cần phụ trách mảng di động là đủ. Đây chính là lý do tôi kiên trì mời anh về phát triển hệ sinh thái này. Vì anh là người chuyên nghiệp, Trương Dịch khẳng định. Trương Dịch nhìn Lôi Tuấn, ánh mắt đầy tin tưởng. Tương lai, hệ sinh thái Kỳ Tích sẽ do anh toàn quyền phụ trách. Ngoại trừ các vấn đề mang tính chiến lược lớn, tôi sẽ không can thiệp vào quyết định của anh. Vì vậy, công ty này vẫn thuộc quyền kiểm soát của anh. Được, tôi sẽ làm theo cách của mình. Nếu có vấn đề gì cần điều chỉnh, mong anh chỉ ra để tôi sửa chữa. Lôi Tuấn bật cười sảng khoái, ánh mắt ánh lên vẻ nhiệt huyết. Trước đây, khi xây dựng hệ sinh thái Xiaomi, dù đã cố gắng nhiều năm, kết quả vẫn chẳng mấy khả quan. Lý do chính là vì Lôi Tuấn không nắm được công nghệ cốt lõi. Hệ sinh thái của Xiaomi trên thực tế chỉ là tập hợp các sản phẩm từ những nhà máy khác, sau đó gắn thương hiệu Xiaomi để tiêu thụ. Thay vì gọi là hệ sinh thái, thực chất chỉ là một chuỗi sản phẩm rời rạc. Nhưng từ khi Trương Dịch gia nhập, tình hình đã hoàn toàn thay đổi. Với vị thế dẫn đầu trong lĩnh vực công nghệ trong nước, sức mạnh mà Trương Dịch mang lại vượt xa Xiaomi hàng trăm lần. Điều này có thể thấy rõ qua kỳ tích mà di động Kỳ Tích đạt được. Trong vòng 3 tháng, nó đã thống trị thị trường di động thế giới. Lôi Tuấn đã cân nhắc rất kỹ trước khi đưa ra quyết định. Nếu sức mạnh của mình không đủ để hiện thực hóa giấc mơ hệ sinh thái, thì tốt hơn hết là dựa vào nền tảng vững chắc của tập đoàn Thịnh Thế để đạt được mục tiêu. Từ đây, trên thị trường di động trong nước, chỉ còn một tiếng nói duy nhất, tập đoàn Thịnh Thế và công ty công nghệ Internet Kỳ Tích. Các thương hiệu khác không còn đủ sức cạnh tranh với Kỳ Tích. Tuy nhiên, vào thời điểm đó, một tin đồn bất ngờ bắt đầu lan truyền trên mạng. Sau khi bị cách chức, Đái Sâm hoàn toàn mất quyền kiểm soát trong tập đoàn OV. Giờ đây, OV chuyển hướng kinh doanh, tránh đối đầu trực tiếp với tập đoàn Thịnh Thế. Dù việc này sẽ gây tổn thất lớn, nhưng đó là cách duy nhất để giữ lại phần cơ nghiệp còn sót lại. Nếu tiếp tục cạnh tranh, cơ nghiệp mà họ xây dựng trong hàng chục năm qua có thể bị hủy hoại hoàn toàn. Riêng Đái Sâm, vì những sai lầm trong chiến lược trước đây, đã bị tước bỏ mọi chức vụ. Nhàn rỗi ở nhà, lòng đầy căm phẫn,
Đái Sâm ngày càng ghen ghét Trương Dịch. Ông ta không từ bỏ, tiếp tục lôi kéo những thương hiệu đã phá sản vì Kỳ Tích, nhằm chỉ trích tập đoàn Thịnh Thế có dấu hiệu độc quyền trên thị trường. Dù không còn sức ảnh hưởng trong lĩnh vực công nghệ, Đái Sâm vẫn hiểu rõ điểm yếu lớn nhất của các tập đoàn lớn. Ông ta biết rằng một khi danh tiếng độc quyền bị gắn chặt với tập đoàn Thịnh Thế, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Họ có thể phải đối mặt với những án phạt hàng chục tỷ và ảnh hưởng đến sự phát triển lâu dài của di động Kỳ Tích. Khi tin đồn lan truyền, không ít người bắt đầu lo lắng liệu việc chỉ có một thương hiệu thống trị thị trường có gây ảnh hưởng xấu đến sự phát triển bền vững của ngành công nghiệp hay không. Nhận được tin, Trương Dịch chỉ khẽ cười, không hề nao núng. Độc quyền công nghệ hoàn toàn hợp pháp, anh không hề sử dụng thủ đoạn cạnh tranh không lành mạnh để chèn ép họ. Người tiêu dùng đã tự chọn sản phẩm của chúng ta bằng tiền của mình, chứ không phải mua từ người khác. Rõ ràng sản phẩm của họ không đủ tốt, vậy mà còn gào thét đổ lỗi, thật nực cười. Tô Minh Ngọc nhẹ giọng nhắc nhở, chuyện này cần được xử lý cẩn thận. Dù sao, đây là một ranh giới rất mong manh và nguy hiểm. Đôi lúc, sự đúng sai không phải do bạn quyết định, mà nằm trong tay trọng tài. Cứ như một trận bóng đá, dù có trọng tài thiên vị, kết quả vẫn không thay đổi sau khi trận đấu kết thúc. Trương Dịch gật đầu, yên tâm, ANHDA chuẩn bị từ lâu. Hiện tại, không ai có thể chạm vào chúng ta. Những năm qua, Trương Dịch đã đóng góp không ít cho đất nước. Từ việc bỏ tiền túi để ổn định giá nhà, đến việc phát minh chip Hải Âu và vượt qua những thách thức công nghệ cao cấp nhất. Tập đoàn Thịnh Thế đã trở thành một doanh nghiệp mang tầm vóc quốc dân, được cả chính quyền trung ương và địa phương mạnh mẽ ủng hộ. Vì thế, những thủ đoạn của Đái Sâm và đồng bọn nhằm gây khó dễ cho tập đoàn này về cơ bản chỉ là công cốc. Huống chi, trong những năm qua, khi doanh nghiệp ngày càng lớn mạnh, các vấn đề pháp lý cũng gia tăng đáng kể. Từ vụ việc liên quan đến Tô Minh Ngọc và nhà họ Lưu, Trương Dịch đã dành rất nhiều tâm huyết cho mảng pháp lý này. Bộ phận pháp chế của tập đoàn, mỗi năm chỉ riêng tiền lương và phúc lợi cho nhân viên đã tiêu tốn hàng trăm triệu. Đội ngũ pháp chế của Thịnh Thế có quy mô đáng kinh ngạc, nhưng số nhân viên thực sự đến làm việc hàng ngày lại không nhiều. Gần một nửa đội ngũ là những cố vấn pháp lý thuê ngoài, những nhân tài xuất thân từ các vị trí quan trọng trong chính phủ hoặc là những chuyên gia pháp lý cấp cao từ khắp các nơi. Những người này hầu như không cần phải làm gì nhiều, nhưng mỗi năm vẫn nhận mức lương hàng chục triệu, thậm chí hàng trăm triệu. Điều Thịnh Thế cần từ họ không phải công việc thường nhật, mà là các mối quan hệ họ đã gây dựng trong quá khứ, để phát huy trong những tình huống mấu chốt. Với cách bố trí chặt chẽ như vậy, chỉ cần tập đoàn Thịnh Thế không tự mình gây ra các vấn đề quá mức nghiêm trọng hoặc đụng chạm đến các nhân vật cấp cao trong chính phủ, thì tập đoàn gần như bất bại trước mọi rủi ro pháp lý. Không ít người đặt cho họ biệt danh Pizza Hut toàn cầu để ám chỉ sự bao trùm và vững chắc. Cuối cùng, mặc dù Đái Sâm và đồng bọn cố tình làm lớn chuyện, cáo buộc Thịnh Thế lũng đoạn thị trường, nhưng kết quả chỉ là một trò cười trên mạng. Vụ kiện nhanh chóng bị bác bỏ với lý do lũng đoạn kỹ thuật hợp pháp, tức là không có hành vi cạnh tranh không lành mạnh nào được xác định. Hơn nữa, trong quá trình mua lại các chi nhánh của Huawei và Xiaomi, Thịnh Thế đã thực hiện điều chỉnh hợp lý dựa trên tình hình thị trường bất lợi của đối thủ. Điều này giúp chính thức định hình câu chuyện và giữ Thịnh Thế vững chắc ở vị trí dẫn đầu tại thị trường nội địa Hoa Hạ. Sau khi thâu tóm trọn vẹn thị trường nội địa mà không gặp trở ngại lớn, Trương Dịch bắt đầu hướng tầm nhìn ra thị trường toàn cầu. Tuy nhiên, việc mở rộng ra nước ngoài không thuận lợi như tại quê nhà. Ở nhiều nơi, các chính phủ đều ưu tiên bảo vệ doanh nghiệp trong nước và sản phẩm nội địa. Điều này cũng dễ hiểu, giống như trong ngành công nghiệp ô tô, các dòng xe nội địa thường kém hơn về mặt tính năng so với xe Nhật Bản hay Âu Mỹ, nhưng các chính phủ thường áp thuế nhập khẩu rất cao để bảo vệ sản xuất nội địa. Kết quả là xe nhập khẩu có giá quá cao so với khả năng chi trả của phần lớn người dân, buộc họ phải chọn mua sản phẩm nội địa. Ngành công nghiệp di động cũng tương tự, di động Kỳ Tích sở hữu hiệu năng vượt trội đến mức khi vừa ra mắt, sản phẩm đã tạo nên cơn sốt toàn cầu. Tuy nhiên, điều này cũng làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến các thương hiệu di động địa phương ở nước ngoài. Do đó, đầu năm mới, hầu hết các quốc gia đều đưa ra các biện pháp hạn chế nhập khẩu đối với di động Kỳ Tích để bảo vệ ngành công nghiệp trong nước. Đây chính là lý do Trương Dịch quyết định giảm sản lượng di động Kỳ Tích trong quý đầu tiên của năm mới. Chẳng hạn, tại Hàn Quốc, dù tập đoàn Samsung đồng ý để di động Kỳ Tích thâm nhập thị trường, nhưng lại áp dụng mức thuế cao gần ngang với giá bán của sản phẩm. Một chiếc di động Kỳ Tích có giá 1.999 nhân dân tệ tại quốc nội, khi đến Hàn Quốc, cộng thêm các loại thuế, giá bán phải đẩy lên đến 4.000 nhân dân tệ. Dù vậy, mức giá này vẫn đủ cạnh tranh và khiến thị trường địa phương chao đảo. Trong quý đầu tiên, tập đoàn Samsung đã chịu không ít tổn thất. Tuy nhiên, để tránh việc tập đoàn Thịnh Thế lấn sân và cướp thị phần màn hình trung tâm, họ buộc phải nhượng bộ. Ngược lại, ở các khu vực khác, di động Kỳ Tích không được đối xử ưu ái như vậy. Thuế quan cao và các loại hạn chế nhập khẩu vẫn được áp dụng rất khắt khe. Trước tình hình đó, Trương Dịch lập tức đưa ra quyết định. Đây không còn là vấn đề thương mại đơn thuần mà đã vượt quá khả năng của một doanh nhân. Vì thế,
hắn phải nhờ đến sự can thiệp từ chính phủ. Với một tập đoàn đóng thuế lớn như Thịnh Thế, chính phủ dĩ nhiên đặc biệt quan tâm. Rốt cuộc, lợi nhuận từ xuất khẩu sản phẩm sẽ chuyển hóa thành nguồn thuế lớn cho quốc gia. Hơn nữa, để bảo vệ lợi ích của các doanh nghiệp trong nước, cơ quan thương mại lập tức tiến hành đàm phán với những khu vực áp đặt hạn chế nhập khẩu đối với di động Kỳ Tích. Sức mạnh quốc gia là chỗ dựa vững chắc, ngay khi chính phủ vào cuộc, nhiều khu vực nhanh chóng dỡ bỏ các rào cản nhập khẩu, cho phép di động Kỳ Tích tiến vào thị trường của họ. Dĩ nhiên, thuế suất cao vẫn là điều không thể tránh khỏi. Tuy nhiên, do giá di động Kỳ Tích quá rẻ, ngay cả khi thuế vượt quá gấp đôi giá gốc, sản phẩm vẫn rẻ hơn nhiều so với các mẫu điện thoại mới nhất khác. Thêm vào đó, danh tiếng của di động Kỳ Tích quá lớn, trở thành sản phẩm mà giới trẻ khắp nơi mong muốn sở hữu để thể hiện bản thân. Với tính năng vượt trội, sản phẩm vẫn đạt doanh số ấn tượng tại thị trường nước ngoài dù bị hạn chế. Lúc này, Trương Dịch cuối cùng cũng được tận hưởng niềm tự hào khi nhìn thấy di động Kỳ Tích đạt đến đỉnh cao thành công. Tôi biết rất nhiều người đang ghen tị với sản phẩm của tôi. Nhưng dù các người cố gắng đến đâu, di động Kỳ Tích vẫn là chiếc điện thoại được yêu thích nhất toàn cầu. Các người chẳng thể làm gì được. Thành công vang dội của di động Kỳ Tích khiến ngành công nghiệp di động rung chuyển. Cuối cùng, ngay cả tập đoàn Apple, gã khổng lồ trong ngành với giá trị ngàn tỷ USD cũng không thể ngồi yên. Cổ đông của Apple đều là những ông trùm tài chính, đại diện cho thế lực tư bản mạnh mẽ nhất nước Mỹ. Những người đứng trên bục phát biểu hàng ngày thực chất chỉ là người phát ngôn của họ. Với sự cạnh tranh khốc liệt từ di động Kỳ Tích, lợi ích của họ bị ảnh hưởng nghiêm trọng và tổn thất không thể chấp nhận được. Họ lập tức triển khai hàng loạt biện pháp đối phó, từ tăng thuế quan đến phát động các chiến dịch tuyên truyền nhằm bôi xấu di động Kỳ Tích. Báo chí tràn ngập các bài viết với tiêu đề như di động Kỳ Tích tự động tắt máy trong điều kiện lạnh, pin quá kém, không phù hợp cho cư dân phía Bắc nước Mỹ. Dù giá rẻ, di động Kỳ Tích lại thu lợi bất chính từ phụ kiện. Một bộ sạc có giá tới 200 đô la Mỹ, đúng là lừa đảo. Những tuyên bố này hoàn toàn là lời bịa đặt. Di động Kỳ Tích luôn được kiểm soát chất lượng nghiêm ngặt, với pin là một trong những công nghệ tiên tiến nhất. Giá linh kiện cao chỉ là hệ quả của thuế suất cao ngất ngưởng mà họ phải chịu. Nhưng các nhà tư bản Mỹ không quan tâm đến sự thật. Nếu di động Kỳ Tích có điểm yếu, họ sẽ phóng đại. Nếu không có điểm yếu, họ sẽ tạo ra và tuyên truyền rộng rãi. Tuy nhiên, giống như cách Đái Sâm từng thất bại khi cố gắng bịa đặt ở quốc nội, họ cũng không thể vượt qua được sự ưu việt về tính năng và giá cả hoàn hảo của di động Kỳ Tích. Cuối cùng mọi người cũng phải chấp nhận thất bại trước di động Kỳ Tích với tính năng vượt trội và mức giá cực kỳ cạnh tranh. Thậm chí, ngay cả hệ điều hành đóng kín vốn là niềm tự hào lớn nhất của thương hiệu Apple cũng bị hệ thống tự nghiên cứu và phát triển của di động Kỳ Tích đánh bại hoàn toàn. Trong thị trường cả trong nước lẫn quốc tế, Trương Dịch từ lâu đã coi Apple là đối thủ cạnh tranh lớn nhất. Vì vậy, khi ra mắt di động Kỳ Tích, hắn đã sử dụng một chiêu bài nhắm thẳng vào điểm yếu của đối thủ. Di động Kỳ Tích sẽ không bao giờ cố tình làm chậm các thiết bị cũ qua các bản cập nhật. Điều này đã được ghi rõ trong sách hướng dẫn của chúng tôi. Nếu bạn phát hiện có hiện tượng như vậy, bạn hoàn toàn có thể kiện chúng tôi bất kỳ lúc nào. Chiêu bài này có thể nói là đánh trúng tim đen. Lý do là vì trước đây, ưu điểm lớn nhất của di động Apple nằm ở hệ điều hành ưu việt, đảm bảo không xảy ra hiện tượng giật là dù sử dụng lâu dài. Thế nhưng vài năm trước, một loạt tin tức được lan truyền trên mạng cho thấy, sau mỗi lần cập nhật hệ điều hành, các thiết bị đời cũ của Apple đều bị giảm tốc độ xử lý, khiến trải nghiệm người dùng bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Vụ việc khi đó đã thổi bùng cơn phẫn nộ của hàng loạt người hâm mộ thương hiệu này. Giờ đây, lời hứa hẹn rõ ràng trong sách hướng dẫn của Trương Dịch chẳng khác nào một lời cam kết chắc chắn. Bởi vì tại các thị trường quốc tế, nếu một tuyên bố như vậy bị vi phạm, bất kỳ người tiêu dùng nào cũng có thể kiện tập đoàn Thịnh Thế, buộc họ phải bồi thường một khoản tiền khổng lồ. Việc Trương Dịch dám đưa ra tuyên bố như vậy, chẳng khác nào nói với toàn bộ người tiêu dùng rằng, di động Kỳ Tích của chúng tôi, dù bạn sử dụng bao nhiêu năm cũng sẽ không bị giật là. Thực tế, mục tiêu của hắn khi bán di động không phải để kiếm lợi nhuận ngay lập tức, mà là để giành lấy thị trường và mở rộng hệ sinh thái sản phẩm của mình. Thậm chí, hắn còn kỳ vọng thông qua di động Kỳ Tích, có thể đưa các dịch vụ thương mại điện tử và giao hàng thực phẩm của mình vươn ra thị trường quốc tế. Vì vậy, ngay từ đầu, hắn không đặt nặng việc kiếm tiền từ sản phẩm di động. Ngay cả khi phải chịu lỗ trong 5 năm, thậm chí 10 năm, điều đó cũng không phải vấn đề. Thứ hắn muốn là thị trường, là làm cho tất cả mọi người đều sử dụng sản phẩm của hắn. Bởi vậy, ngay cả khi có người dùng một chiếc điện thoại suốt 10 năm, Trương Dịch cũng sẽ không cảm thấy phiền lòng. Do sự xuất hiện của di động Kỳ Tích đã gây áp lực lớn lên doanh số của di động Apple, các cổ đông đứng sau Apple bắt đầu tìm mọi cách để tấn công đối thủ. Ở những khu vực khác, họ không có nhiều công cụ hữu hiệu để triển khai. Nhưng tại thị trường Mỹ, nơi có hệ thống pháp lý và cơ chế bảo vệ doanh nghiệp nội địa mạnh mẽ, họ có đủ công cụ để hành động. Ngay sau kỳ nghỉ năm mới, di động Kỳ Tích nhận được một bưu kiện chính thức từ cơ quan thương mại Mỹ. La Dũng Hạo, giám đốc điều hành của Kỳ Tích,
mở bưu kiện và ngay lập tức biến sắc. Nội dung bên trong là thông báo xử phạt đầu tiên đối với công ty. Thông báo này cáo buộc di động Kỳ Tích có hành vi cạnh tranh không lành mạnh đối với di động Apple tại thị trường Mỹ. Cơ quan chức năng yêu cầu công ty phải nộp phạt 120 triệu USD trong vòng 1 tháng, đồng thời điều chỉnh giá bán trở lại mức tiêu chuẩn thị trường. Sự việc này lớn thật rồi. La Dũng Hạo hít sâu một hơi, lập tức chạy đi tìm Trương Dịch để báo cáo tình hình. Đây không còn là vấn đề mà ông ta có thể tự mình quyết định. Nếu không xử lý khéo léo, di động Kỳ Tích có thể bị loại khỏi thị trường Mỹ. Trương Tổng, anh xem chuyện này đi. Chúng ta làm ăn quá lớn, cuối cùng cũng khiến họ không ngồi yên. Tiếp theo nên làm gì đây? La Dũng Hạo mồ hôi đầm đìa, nhìn Trương Dịch với ánh mắt đầy hy vọng. Trương Dịch xem qua bưu kiện, gương mặt hắn vẫn giữ vẻ bình tĩnh lạ thường. Tất cả điều này đã nằm trong dự liệu của hắn từ trước. Ngay từ khi di động Kỳ Tích bắt đầu mở rộng ra thị trường quốc tế, Trương Dịch đã cảnh báo với Tô Minh Ngọc rằng họ sẽ gặp phải không ít trở ngại lớn ở các thị trường lớn. Trong số đó, việc bị chính phủ địa phương can thiệp trực tiếp là một trong những thách thức lớn nhất. Ở các thị trường khác, các vấn đề có thể được giải quyết nhanh chóng thông qua việc đàm phán với các cơ quan thương mại. Dù vẫn còn một số vấn đề nhỏ như mạng lưới phân phối bị cản trở hay các chiến dịch bôi nhọ từ đối thủ, ảnh hưởng chung đến doanh số vẫn nằm trong phạm vi có thể kiểm soát, nhưng thị trường Mỹ thì khác. Mỹ là nền kinh tế lớn nhất thế giới, cũng là thị trường tiềm năng nhất. Đối với di động Kỳ Tích, chiếm lĩnh thị trường này là bước đột phá quan trọng. Nếu thành công, họ không chỉ đánh bại di động Apple mà còn vươn lên trở thành thương hiệu di động số 1 thế giới. Đồng thời, tập đoàn Thịnh Thế sẽ lọt vào top 10 công ty lớn nhất toàn cầu. Tuy nhiên, điều này cũng đồng nghĩa với việc phải đối mặt với sự chống trả quyết liệt từ Apple và các thế lực đứng sau họ. Ngay cả chính phủ Mỹ cũng sẽ không dễ dàng để một công ty ngoại quốc chiếm lĩnh thị trường di động ngành công nghiệp được xem là niềm tự hào quốc gia. Trương Tổng, số tiền phạt này chúng ta có nên đóng không? La Dũng Hạo cẩn thận hỏi. 120 triệu USD là một con số không nhỏ, nhưng đối với Thịnh Thế và Trương Dịch, nó không đáng kể. Vấn đề là liệu đóng tiền có giải quyết được vấn đề hay không. Trương Dịch nhắm mắt, tựa lưng vào ghế sofa, suy tư trong giây lát. Khi hắn mở mắt, nụ cười nhẹ hiện trên môi. Nếu chúng ta đóng số tiền này, anh nghĩ mọi chuyện sẽ êm xuôi sao? Không, họ sẽ chỉ tiếp tục gây khó dễ cho chúng ta mà thôi. Hắn biết rõ, khoản tiền phạt này không thể giải quyết được toàn bộ vấn đề. Đây là cuộc chiến để giành vị trí dẫn đầu trong ngành công nghiệp di động toàn cầu. Nếu ngành di động của Apple gặp vấn đề lớn, điều này sẽ không chỉ ảnh hưởng đến công ty mà còn tác động nghiêm trọng đến nền kinh tế Mỹ. Hàng triệu công nhân có thể mất việc, ngân sách nhà nước sẽ bị thâm hụt, và quan trọng hơn, uy tín quốc gia cũng sẽ bị tổn hại. Vì vậy, họ sẽ sử dụng mọi biện pháp để ngăn cản di động Kỳ Tích tiến vào thị trường Mỹ. Ông ta ngồi dài trên ghế sofa, khuôn mặt đăm chiêu, cau mày suy nghĩ. Một lúc lâu sau, ông ta khẽ thở dài, quả nhiên, vì chúng ta quá xuất sắc nên lại gặp phải vấn đề này, lịch sử lại một lần lặp lại. Ông ta quay sang giải thích với Trương Dịch. Loại tình huống này không phải lần đầu xảy ra. Trên thế giới, rất nhiều tập đoàn công nghệ hàng đầu cũng đã từng đối mặt với những vấn đề tương tự. Nhưng phải thừa nhận rằng, mất đi một thị trường lớn như thế vẫn là tổn thất rất nặng nề. Trương Dịch không nhịn được cười phá lên. Gì vậy? Không kiếm được tiền liền kêu tổn thất sao? Hiện tại, chỉ riêng số người dùng của chúng ta đã đạt 150 triệu, mà đây mới chỉ là khởi đầu. Sau này, mỗi quý, chúng ta đều duy trì sản lượng tối thiểu 50 triệu chiếc và phân phối khắp toàn cầu. Với giá thành và hiệu năng vượt trội của di động Kỳ Tích, tôi tin rằng chỉ trong 2 năm, chúng ta sẽ chiếm 70 đến 80% thị phần ở nước Mỹ, ngay cả khi họ áp dụng chính sách bảo hộ sản phẩm nội địa. Khi thời điểm đó đến, chỉ riêng doanh thu từ ứng dụng trên nền tảng của chúng ta cũng đủ giúp tiền lời chảy đầy túi. Đừng nói đến việc xây dựng chuỗi sinh thái hay các lĩnh vực khác, từ ngành ẩm thực cho đến trang sức, tất cả đều sẽ được kết nối thông qua hệ sinh thái di động Kỳ Tích. Trong đầu Trương Dịch hiện lên viễn cảnh rõ ràng. Một khi thương vụ này hoàn tất, dù không thể ngay lập tức thâm nhập thị trường Mỹ, chỉ cần 2 năm nữa, hắn chắc chắn sẽ trở thành người đứng đầu danh sách tỷ phú thế giới. Nhưng Trương Dịch hiểu rõ, đó vẫn chưa phải là đỉnh cao thực sự. Trên thế giới có rất nhiều gia tộc siêu giàu, tài sản của họ luôn được giữ bí mật. Để trở thành người giàu nhất thế giới thực sự, bước đầu tiên là phải chiếm lĩnh thị trường Mỹ. Bước tiếp theo là xây dựng hoàn chỉnh hệ sinh thái của Kỳ Tích. Đến lúc đó, mọi thiết bị điện tử trong mỗi gia đình sẽ đều mang dấu ấn của tập đoàn Thịnh Thế. Đối với Trương Dịch, việc không kiếm được tiền mới là điều khó. La Dũng Hạo gật đầu, vậy có nghĩa là hiện tại chúng ta không cần thị trường Mỹ nữa, đúng không? Và khoản phạt đó, chúng ta cũng không trả. Đúng vậy, khoản phạt tạm thời không cần trả, nhưng tôi chưa từng nói là từ bỏ thị trường Mỹ. Trương Dịch nhếch mép, nở nụ cười đầy ẩn ý, trong ánh mắt hắn ánh lên sự tính toán rõ ràng, tin tôi đi, chưa đầy nửa năm, chính họ sẽ cầu xin chúng ta quay lại. La Dũng Hạo định rời đi,
Nhưng nghe đến đây liền há hốc miệng ngạc nhiên, ông chủ, đừng nói quá như vậy chứ. Làm thế nào để họ phải cầu xin chúng ta? Chúng ta dựa vào cái gì để làm được điều đó? Trương Dịch chỉ cười không đáp, chuyện này anh không cần lo. Tôi chỉ cần anh chuẩn bị thật tốt kế hoạch thâm nhập thị trường Mỹ, mọi việc khác tôi sẽ tự thu xếp. Trong ánh mắt hắn lóe lên một tia giảo hoạt. Những gì hắn đã chuẩn bị từ trước, giờ chính là lúc phát huy tác dụng. Đối với việc kinh doanh tại Mỹ, Trương Dịch luôn giữ sự cảnh giác. Bởi trong những năm qua, các tin đồn về môi trường kinh doanh ở đó luôn khiến hắn cảm thấy bất an. Với bản tính cẩn thận, hắn không bao giờ hành động mà không có sự chuẩn bị kỹ lưỡng. Có thể nói, tình huống này hoàn toàn nằm trong dự liệu của Trương Dịch. Trước đây, hắn đã bán 2 máy in chip Hải Âu cỡ lớn cho thị trường Mỹ, một chiếc cho tập đoàn Qualcomm, một chiếc cho tập đoàn Google. Giá mỗi chiếc lên tới 100 triệu USD, và đó là thương vụ mang lại lợi nhuận khổng lồ cho Trương Dịch. Nhưng Trương Dịch không chỉ đơn thuần kiếm tiền. Khi bán những thiết bị công nghệ cao này, hắn đã bí mật cài đặt một hậu trường an toàn bên trong, chuẩn bị cho những tình huống bất ngờ. Trong điều kiện sản xuất thông thường, 2 chiếc máy in chip Hải Âu không gặp vấn đề lớn, chỉ thỉnh thoảng xuất hiện một vài trục trặc nhỏ trong nửa năm, yêu cầu đội ngũ kỹ sư của tập đoàn Thịnh Thế đến sửa chữa. Tuy nhiên, nếu Trương Dịch kích hoạt quả bom được giấu trong hệ thống qua mạng internet, 2 chiếc máy in này sẽ lập tức ngừng hoạt động hoàn toàn. Với trình độ kỹ thuật hiện tại, các công ty sở hữu máy in không thể nào phát hiện ra cơ chế này. Do đó, dù 2 chiếc máy in đã được bán ra thị trường, Thịnh Thế vẫn nắm quyền kiểm soát hoàn toàn chúng. Trương Dịch đã gửi một bức thư cứng rắn, từ chối yêu cầu của chính phủ Mỹ về việc tập đoàn Thịnh Thế nộp phạt. Ngay sau đó, hắn kích hoạt cơ chế ẩn, khiến cả tập đoàn Qualcomm và Google rơi vào tình trạng hỗn loạn khi máy in của họ đột ngột ngừng hoạt động. Tại Mỹ, khi các ông lớn tư bản đứng sau thương hiệu di động Apple nhận được tin Thịnh Thế từ chối nộp phạt, họ thở phào nhẹ nhõm. Như vậy, chúng ta đã có lý do chính đáng để từ chối cho di động Kỳ Tích thâm nhập thị trường của mình. Tốt quá, chỉ cần giữ vững vị thế tại thị trường di động lớn nhất thế giới, chúng ta sẽ đảm bảo được nền tảng kinh doanh. Nhưng dù nói vậy, chúng ta đã chịu tổn thất nặng nề ở các thị trường nước ngoài. Chúng ta có thể áp dụng các biện pháp để những khu vực khác cũng từ chối di động Kỳ Tích không? Đương nhiên, tôi đã liên hệ với vài người bạn để vận động chính phủ các nước. Chúng ta có thể sử dụng lý do an ninh mạng để ngăn chặn sản phẩm của họ. Cứ tranh thủ được thị trường nào thì tranh thủ. Trương Dịch thực sự đã tạo ra một sản phẩm mang tính cách mạng. Người này là ai mà luôn có thể đưa ra những công nghệ vượt ngoài tưởng tượng thế này? Có lẽ chúng ta cần chú ý hơn đến anh ta. Tương lai, anh ta có thể trở thành mối đe dọa lớn nhất của chúng ta. Dù vậy, ngay cả khi Trương Dịch đồng ý nộp phạt, họ vẫn sẽ tìm cách chèn ép di động Kỳ Tích. Động vào chiếc bánh béo bở của họ, họ sẽ làm mọi cách để bảo vệ lợi ích của mình. Trong số những người này, không ít người vừa là cổ đông của Apple, vừa giữ cổ phần tại Qualcomm và Google. Tuy nhiên, họ không ngờ rằng, trong lúc họ đang sử dụng các thủ đoạn đê tiện để giữ vững thị trường di động, thì ở 2 thị trường khác, một đòn giáng mạnh đang chờ họ. Sau khi 2 chiếc máy in chip Hải Âu ngừng hoạt động, Qualcomm và Google vội vàng liên hệ tập đoàn Thịnh Thế, yêu cầu cử kỹ thuật viên đến sửa chữa.